consultancy. Tầm nhìn của ông là phát triển trí tuệ nhân tạo để thay thế cho nhân sự truyền thống và áp dụng công nghệ blockchain để tạo lập một hệ sinh thái công nghệ dành cho lãnh đạo doanh nghiệp cũng như người làm bán hàng và marketing chuyên nghiệp. Trong hành trình sự nghiệp của mình, ông đã đi qua rất nhiều nơi trên thế giới. Ông là diễn giả hàng đầu tại Singapore, đất nước quê nhà, và các quốc gia lân cận như Malaysia. Trong những năm gần đây, ông đem chính những kinh nghiệm của mình phát triển tại Việt Nam và nhiều quốc gia khác trong Đông Nam Á nói riêng và trên toàn thế giới nói chung. All right. Okay. No, it's not mine. Okay. It's all right. That is what technology sometimes bring to us. Thì đấy là những cái gì mà nhiều khi công nghệ đem tới cho chúng ta. All right. Thank you, Tan, for having me. Và cảm ơn anh Thành rất là nhiều bởi vì là đã mời tôi. Thank you everyone for staying on to listen to me. Cảm ơn tất cả anh chị đã ngồi lại ở đây để có thể lắng nghe được từ tôi. Oh, show me how many years have you all been in the business? Và Can bây you giờ all comment? hãy thử comment cho tôi xem bao nhiêu năm các bạn làm ở trong cái lĩnh vực kinh doanh rồi. How many years? All of you, can you all comment and show me how many years have you been in the business? Các bạn có thể là comment cho tôi xem là các bạn đã có bao nhiêu năm ở trong cái lĩnh vực kinh doanh. 20 years, huh? Wow. What about the rest of you? Vậy thì còn các bạn còn lại thì sao? 3 years, 3 months, 3 num is months, huh? Yeah. Year, okay, good. Wow. Only 6 months. All right, congratulations, you come in the great industries. Okay, wow, 21 years. Good. You see, when you're add together, probably you'll reach 100 years in a business. Và nếu mà các bạn có thể cộng tất cả vào với nhau ấy, thì có thể là đến 100 năm. Now, but nobody beats me here. Nhưng mà tôi thấy rằng là tất cả mọi người ở đây đều chưa có ai có thể đánh bại được tôi. Because I'm 28 years in the business. Bởi vì là tôi đã 28 năm ở trước đây là tôi làm ở trong cái ngành của tôi rồi. So you know that being 28 years in the life insurance business. Thì trước đây tôi đã có 28 năm làm ở trong cái ngành về bảo hiểm nhân thọ. I used to say that if you cut my blood are insurance blood. Và tôi thường nói với mọi người rằng là nếu mà bạn cắt cái máu của tôi ra thì máu của tôi là máu bảo hiểm. You know, I went into the business when I was at the age of 23. Và khi mà tôi đi vào cái kinh doanh ấy, cái lúc đấy là tôi chỉ có 23 tuổi mà thôi. My only reasons of going into life insurance business because it is a business. Và cái lý do duy nhất khiến cho tôi đi vào cái ngành bảo hiểm nhân thọ bởi vì là nó là làm kinh doanh. Since I came from a very poor family. Bởi vì là tôi đến từ một cái gia đình rất là nghèo. You know, when you're young, when relatives look down on us. Và khi mà chúng ta trẻ, rất là nhiều những cái người họ hàng người ta nhìn vào chúng ta. They laugh at my family how poor we were. Nhiều khi người ta còn cười vào trong cái gia đình của tôi rằng là chúng tôi quá nghèo. And since young, I always tell myself that I needed to be rich. Và ở cái thời còn trẻ là tôi thường nói với tất cả các bạn rằng là tôi có muốn trở nên được thành công, để muốn trở nên thành giàu có. Yeah, so it was in the back of my mind that I'm always asking myself when I was very young, how to become a millionaire, no? Anh chị ơi, anh chị có thể là đừng ghim cái màn hình lên được không ạ? This guy.
All right. Yeah. So when I was young, I used to challenge myself that how do I become rich, Và khi mà tôi còn trẻ, tôi luôn luôn thử thách bản thân tôi rằng là làm như thế nào để tôi có thể trở thành giàu có. You know that there were a few when the guys in Singapore has got a serve army. Và bình thường ấy là những cái người con trai ở Singapore là phải đi phục vụ cho quân đội. So we only after our education we first got to go to the militaries, the army to serve for 2.5 years. Vậy thì sau khi mà học xong ở một cái cấp bậc nhất định là các bạn phải đi vào phục vụ quân đội vào khoảng 2 năm rưỡi. So during the army I was very crazy. Và từ cái thời mà tôi đi làm ở trong quân đội tôi cực kỳ là điên cuồng. Because we started mobile business, mobile disco. Bởi vì là cái thời đấy là chúng tôi bắt đầu là làm một cái business về cái vũ trường di động. So that was a time that I realized that actually if I want to be rich, the only way to do is to sell. Và ở trong cái thời điểm đó tôi mới nhận ra một điều rằng là cái cách duy nhất để có thể khiến cho tôi trở nên giàu có đó chính là tôi phải bán được cái gì đó. I still remember that we all learned about DJs and mixed music. And we will all rent a hall in the hotel and start selling tickets to bring people in. Tôi vẫn nhớ cái thời đó là chúng tôi học về DJ, chúng tôi học về cách để làm như thế nào để có thể chơi nhạc, và sau đó là chúng tôi mướn một cái phòng, một cái sảnh ở khách sạn, sau đó là chúng tôi bán vé cho mọi người vào đấy và khiêu vũ và nhảy. I was a very shy guy then. Thời đó tôi là một cái người cực kỳ là hay ngại ngùng. And nobody thinks that I can sell. And I don't talk a lot anyway. Thực sự tôi là một cái người kiệm lời lắm, thế nên là không có ai nghĩ rằng là tôi có thể làm được không. So since we were the organizer, we were all given a stack of tickets. Bởi vì là chúng tôi là cái người ở trong ban tổ chức cái vũ trường di động đó, cái buổi khiêu vũ đó, thế nên là mỗi người chúng tôi đều có những cái tờ vé. And what I did was I go all the way out just to sell the tickets. Và những cái gì tôi làm đó chính là tôi chỉ có đi ra ngoài kia và cố gắng để có thể bán được cái vé đó. And I was very surprised that every ticket that I sold, I got money back. Và tôi cực kỳ là ngạc nhiên bởi vì là mỗi cái vé mà tôi bán ra ấy, tôi lại kiếm được tiền về. So I came out the top salesman among my friends. Vậy thì tôi mới trở thành là cái người bán hàng được tốt nhất trong những cái người bạn của tôi. I just keep working very hard. Tôi cứ liên tục làm việc cực kỳ là chăm chỉ. And that was what I did. And I then realized that actually in order to get rich, that means the more that I sell, the better, the richer that I will be. It's just like selling a ticket. Ở cái lúc đó là tôi mới nhận ra một điều rằng là thực sự để mà trở nên giàu có chỉ có bán mà thôi. Tôi càng bán được nhiều thì tôi càng kiếm được nhiều tiền. So during my army time, I started to learn a lot of psychology course. I learned a lot of some sales course and so on. While everybody were busy with their own program. Và ở trong cái thời mà tôi đi quân sự ấy thì tôi rất là bận rộn để tôi có thể tham gia những cái khóa học về tâm lý, tham gia những cái khóa học về bán hàng. When I was about to leave the army, an insurance manager came to me. Và khi mà tôi rời cái quân ngũ ra thì một cái người mà quản lý về bảo hiểm người ta đến với tôi. Including a top manager from AIA, I still remember Darren Ng. Và tôi vẫn nhớ rằng có một cái người bán bảo hiểm hàng đầu cũng từ AIA. Yeah, so and what happened was one day I was at Great Eastern. That's another big insurance company in Singapore. Và đến một cái thời điểm thì tôi đã đi vào cái công ty Great Eastern, có nghĩa là một cái công ty rất là lớn ở Singapore. Because a manager was trying to recruit me. Bởi vì là cái người quản lý người ta cũng cố gắng để có thể tuyển được tôi. So I was walking past the car park. The car park parking. Car parking. Vậy thì tôi đã nhiều khi là tôi đi qua những cái bến đỗ xe hơi. I saw a big Rolls Royce came out. I saw a Rolls Royce going into the car park. Và tôi mới nhìn thấy một cái chiếc Rolls Royce cực kỳ là lớn và sang trọng, nó đi vào trong cái bãi đỗ. It was very interesting that actually this guy that drive a Rolls Royce. Và nó rất là thú vị bởi vì là cái người này người ta lái một cái chiếc xe Rolls Royce. Was one of the group directors of an agencies. Người ta là một cái người mà cũng là một cái đại lý hàng đầu á. So I was looking at him, Sau đó là tôi nhìn vào anh ấy. I said, this guy short, Xong tôi mới nói rằng là cái người này anh ấy không có quá cao. Not as good looking as I did, Thực sự là không còn đẹp trai như tôi nữa. And can own a Rolls Royce, Tại sao anh ấy lại có thể là có được một cái chiếc xe Rolls Royce? So I was telling myself that he can do it, I also can do it, Xong tôi mới nói rằng là nếu mà anh ấy làm được thì tại sao tôi lại không thể làm được?
I went up to that company, not AIA, Great Eastern Managers. Và tôi đã đi đến một cái công ty không phải là AIA mà là cái công ty Great Eastern. He's a nice, humble man. Là một cái người đàn ông cực kỳ là tốt và anh ấy rất là khiêm tốn. And I joined him. Và tôi đã tham dự với anh ấy. Like everyone else, we wanted to do, we just started off as a part-time. Và giống như tất cả mọi người, khi mà chúng ta bắt đầu ấy, thì chúng ta chỉ có làm part-time thôi. When I left so I also went into an engineering sales job. Và sau đó là tôi cũng đi vào cái ngành mà tôi bán những cái kỹ sư máy móc. So I didn't like to be employed by people. Thì thực sự ấy là tôi cảm thấy tôi không có thích bị thuê bởi người khác. Because I feel that if I have a fixed pay, I got a fixed life, no? Bởi vì tôi cảm thấy rằng là nếu mà tôi có một cái nguồn thu nhập ổn định ấy, thì là cái cuộc đời của tôi nó chỉ có thế thôi, nó không có gì thay đổi biến động cả. The company decide how many day leaves I have. Tôi không muốn là cái công ty nó quyết định rằng là tôi có bao nhiêu ngày làm việc, bao nhiêu ngày nghỉ. The company decide how much salary they will pay me, you know? Tôi không muốn là cái công ty người ta quyết định rằng người ta trả tôi bao nhiêu lương. So 4 months later, I quitted. Vậy thì chỉ 4 tháng sau thôi tôi đã bỏ cái việc đó. I didn't exactly know what I'm doing, but I went into insurance full time after 4 months. Và tôi thực sự là không có rõ rằng là cái thời đấy tôi thực sự là làm cái gì, nhưng mà sau 4 tháng nên là tôi đã đi vào bảo hiểm một cách full time. And I must tell you that I was very shocked. Tôi phải thực sự nói với các bạn rằng tôi rất là sốc. I realized that when I got into the business, I was looking around with friends, neighbors and all that to try to sell them insurance. Và khi mà tôi mới bắt đầu ấy là tôi mới bắt đầu đi tìm kiếm ở xung quanh những cái người bạn, những cái người hàng xóm để có thể là bán cho họ bảo hiểm. And I still remember one neighbor, they are very close friend of mine. Và tôi vẫn nhớ một cái người hàng xóm là một cái người bạn cực kỳ thân của tôi. She told me off my face. Và cô ấy nói thẳng vào mặt tôi. Say, Ken, you cannot make it. Bằng này Ken, bạn không làm được cái gì You đâu. are so shy. Bạn quá là ngại ngùng. You cannot talk so well. Bạn không thể nào mà nói I tốt won't được. buy from you. I think you will drop out of the business soon. Tôi cũng không mua từ bạn đâu. Tôi cũng nghĩ rằng là bạn làm cái này bạn cũng không có được lâu đâu. So some of the friends that I thought they will buy from me never supported me. Thế nên là một số những cái người bạn ấy mà tôi nghĩ họ sẽ mua từ tôi, nhưng mà họ thực sự là họ không có mua từ tôi, họ không có giúp đỡ tôi. And I was only about 23 years old. Và cái hồi thời đó là tôi chỉ có khoảng 23 tuổi thôi. So now that I went into full time, no salary, nothing. Và cái thời đó là tôi bắt đầu là đi vào full time rồi, đó là không có lương, không có gì cả. And you know what I did? Và bạn có biết là tôi làm cái gì hay không? I spent the next 4 years doing nothing but knocking doors. Và tôi đã dành 4 cái năm tiếp theo tôi không làm cái gì ngoài cái việc tôi đi gõ cửa. I will wake up in the morning at about 6 o'clock. Tôi thức dậy vào mỗi buổi sáng vào khoảng 6 giờ. And I will start knocking doors. Và tôi bắt đầu là đi gõ cửa. I'm quite, I actually focus on industrial area. That means engineering workshop, office and all. Và thường ấy là tôi sẽ bắt đầu là đi vào những cái ngành về công nghiệp, đi vào những cái ngành nghề, những cái khu vực về ngành nghề, ví dụ như là những cái kỹ sư hoặc là đi từng cái ngành nghề. So every morning I will go into a shop or an office or engineering workshop. Vậy thì mỗi cái buổi sáng là tôi đi đến một cái cửa hàng hoặc là một cái văn phòng hoặc là một cái workshop. And I will try to talk to as many people as possible. Và sau đó là tôi sẽ cố gắng nói chuyện với càng nhiều người nhất có thể. And what I do is this. Vậy thì những cái gì tôi làm là như thế này. Knock, knock, knock. Đó chính là tôi cứ gõ cửa. A receptionist will come. Somebody will open the door for me. Và sau đó thì tất nhiên là một số người sẽ mở cửa cho tôi. And then when he look at me, và sau khi mà anh ấy nhìn vào tôi, I will always in a tie. và tôi lúc đó là tôi luôn luôn là tôi đeo cà vạt. And the moment they see me only, Và chỉ có khi cái khoảnh khắc mà anh ấy nhìn thấy tôi một cái, some of them are very nasty. một số người trong số họ, người ta thực sự là rất là không có lịch sự. They see a salesman, they close the door. Khi mà người ta nhìn thấy một cái người bán hàng này là người ta dập cửa luôn. Some when I see them, they'll just ask me go. Và một số người mà tôi nhìn thấy họ ấy, họ còn đuổi tôi là đi. And this happened to me every other day. Và những cái này nó cứ liên tục xảy ra với tôi. And some nice lady, because I was a handsome boy, Và thực sự là cái thời đó là tôi là một cái chàng trai khá là đẹp trai. when they will invite me and smile at me and talk to me. Và sau đó là người ta mới mời tôi và người ta nói chuyện với tôi và cười với tôi. So what I do is this, that I always ask them that, can I see your boss regarding some workman welfare? That means your welfare. Ví dụ như là tôi thường hỏi với họ ấy rằng là liệu tôi có thể là gặp cái ông chủ của bạn, tôi đi đến cái phần lễ tân và tôi hỏi rằng liệu tôi có thể gặp cái ông chủ của bạn để tôi nói về một số những cái phúc lợi được không? So they will ask me, is it insurance? Và sau đó là người ta mới hỏi tôi rằng là, ê, cái đấy là bảo hiểm hả? I said yes.
Và tôi nói rằng đúng rồi. But this insurance is specially designed for the company people like you. Nhưng mà cái bảo hiểm này nó được thiết kế một cách đặc biệt cho những cái người ở công ty như các bạn. And I need to speak to your boss regarding this. Và thế nên là tôi cần phải nói chuyện với ông chủ của bạn để có thể nói về cái điều này. So because I need to speak to the boss. Và bởi vì là tôi cần phải nói chuyện với ông chủ mà. And it's for her own interest. Và đối với cái sự hứng thú riêng của cô ấy. So she will go into the office and then later come back again. Và sau đó là cái người lễ tân đấy, cái người trợ lý đấy, người ta bắt đầu là đi vào cái phòng của người ông chủ và người ta lại quay lại. There's only a few types of objection. Sẽ có một số những cái kiểu của sự từ chối. My boss is not free. Đầu tiên ấy đó chính là cái ông chủ của tôi, ông ấy You không come có back rảnh. another day. Bạn quay lại vào hôm khác nha. My boss asks you to go. Not interested. Hoặc là ông chủ của tôi nói rằng không hứng thú, bạn không cần phải gặp đâu, đi. My boss said that if you can come back another day, no problem. But he's not free now. Hoặc là cái người ông chủ nói rằng là bạn có thể đi vào một số cái ngày khác nhưng mà không phải bây giờ ông ấy đang bận. My boss, free, you go in now. Hoặc là có một số cái thì người ta sẽ nói là ok, ông chủ của tôi đang rảnh đó thì bạn đi vào đi. So these are the few objections I receive every other day. Thì đây là một số những cái sự lựa chọn mà tôi đã được nhận ở trong những cái ngày đó. Of course, a few will let me go in and talk to the boss. Tất nhiên là một số người sẽ để cho tôi đi vào và nói chuyện với cái người ông chủ. So I'm very happy if I got a chance to talk to the boss. Thế nên tôi cực kỳ là hạnh phúc nếu mà tôi có cái cơ hội để có thể nói chuyện. The other situation which is very common is that my boss not free now, you can call him. Và còn một cái sự từ chối đó chính là cái người ông chủ ấy, ông chủ của tôi, ông ấy không rảnh bây giờ, bạn có thể là gọi lại cho ông ấy. So I will take the business card and then I'll ask a little bit about the boss and I'll then go focus on her. Và sau đó là tôi có thể là xin cái thẻ, cái card visit của cái người ông chủ đó, và sau đó là tôi sẽ take note một chút, ghi chú một chút vào cái chỗ và cái thẻ đó, và tôi lại chuyển cái đối tượng sang cái người lễ tân mà tôi đang nói chuyện. So once I take down the information of the boss, what I normally do is to find out exactly what is the best time to call the boss. Và những cái gì mà tôi cố gắng tìm kiếm những cái thông tin để ghi vào trong cái thẻ đấy, đó chính là đâu là cái khoảng thời gian tốt nhất để tôi có thể gọi cho cái người đó. And then I will then now ask the lady. Và sau đó là bây giờ tôi quay lại, tôi hỏi cái cô ở lễ tân. I say that, by the way, do you have insurance or not? Nhưng mà này, tiện thể ở đây thì bạn có bảo hiểm hay là không vậy? Then she will say standard. No, I'm not interested. I got no money. Thường ấy là người ta sẽ nói rằng không, tôi không có tiền, tôi cũng không có hứng thú. I say, well, I'm surprised that you'll be interested. Và tôi cũng nói rằng là tôi thực sự là ngạc nhiên bởi vì là bạn cũng có quan tâm. You know that I have my company has just designed a great saving plans for people like you. Và bạn biết rằng là cái công ty của tôi vừa mới đưa ra được vừa thiết kế được một cái sản phẩm mà cực kỳ là ok, nó là một cái sản phẩm về tiết kiệm dành cho những cái người như là các bạn. Why don't you give me a few minutes to show this with you? Tại sao bạn lại không cho tôi khoảng vài phút để tôi có thể chia sẻ cái này cho bạn chứ? So I will continue to talk. Và tôi cứ liên tục là nói. And normally I will some of them I'll ended up meeting them. Và thường ấy là một số người trong số họ tôi còn tạo được cái cuộc hẹn với họ. Can you imagine I did this for almost 4 years every morning. Và các bạn có thể tưởng tượng được rằng là tôi làm cái điều này trong suốt 4 năm vào mỗi buổi sáng. And what I did was I was so desperate that I wanted business that in the afternoon I will go to a big food court, a food center. Vậy thì những cái gì mà tôi làm đó chính là vào những cái buổi chiều là tôi bắt đầu là tôi đi đến những cái trung tâm về ăn uống. I like to spend about 3 p.m. in the afternoon where engineers come out and drink coffee. Ví dụ như là khoảng 3 giờ chiều ấy là những cái người kỹ sư hoặc là những cái người nhân viên ở trong văn phòng, người ta đi ra và người ta uống cà phê. And I will go from table to table sell insurance. Và tôi đã đi từng bàn một để tôi có thể bán được bảo hiểm. That's why I used to tell my children, Daddy also go from table to table. They sell tissue in Singapore. You sell lottery ticket. I sell insurance. Và đấy là lý do tại sao ấy mà tôi cứ thường hay nói với những cái đứa con của tôi rằng là bố đã đi từng bàn một để bán bảo hiểm đó. Con thấy nó ở Singapore người ta đi từng bàn như thế để người ta bán những cái giấy ăn, còn ở Việt Nam thì người ta đi từng bàn như thế để người ta bán xổ số. And night time, of course, if I got appointment good. Và cho đến cái buổi tối nếu mà tôi có cái cuộc hẹn với khách hàng ấy thì ok, tôi đi gặp. If I got no appointment, I will do cold call. Và buổi tối nếu mà tôi không có cái cuộc hẹn nào thì tôi bắt đầu tôi ngồi xuống và tôi gọi điện thoại.
You know that I do this almost every day without stop. Và các bạn biết rằng tôi làm cái này mỗi ngày mà tôi không ngừng nghỉ. My challenge was how to close one contract every day. Mà cái thử thách của tôi đó chính là tôi phải chốt được một hợp đồng một ngày. So what I want is always to be the top in the agencies. Và những cái gì mà tôi muốn đó chính là tôi muốn trở thành một cái đại lý hàng đầu. When I see people, when I see my colleagues all like, oh, this month they have got 10 cases, 10 sales or 10 contract. Và mỗi lần mà tôi nhìn thấy những cái người bạn của tôi, những cái đồng nghiệp của tôi, ví dụ một tháng người ta có 10 cái hợp đồng chẳng hạn. I try to do 11 just to be the top agent. Ví dụ như là cái người đứng đầu người ta đang làm được 10 thì tôi cố gắng là tôi phải đạt được 11, bởi vì tôi muốn là tôi là cái người dẫn đầu. So I am almost every month top in the agency. Thế nên là hầu hết cái tháng nào tôi cũng trở thành cái người dẫn đầu. Just doing cold call, Tôi chỉ có gọi điện và tôi tiếp xúc với khách hàng lạnh thôi. To the point that people call me a cold call king. Và cho đến một cái thời điểm người ta gọi tôi là ông vua khách hàng lạnh. So the interesting thing is that, you know, when I started at the age of 23. Và khi mà tôi bắt đầu tôi bắt đầu từ cái năm 23 tuổi. At the age of 28. Và cho đến cái năm mà 28 and 29. Cho đến cái năm mà tôi khoảng 28, 29 tuổi. You all want to guess how much money I make per month? Bạn thử đoán xem tôi kiếm được bao nhiêu tiền mỗi tháng. Make a guess. Hãy thử đoán xem. I just do cold call for 4 years, and of course I start building agencies. Và hãy nhớ rằng cái thời điểm đó là tôi chỉ có gõ cửa, tôi chỉ có gọi điện, tôi chỉ có tiếp xúc với khách hàng lạnh mà thôi, trong vòng 4 năm. Và tất nhiên là ở cái thời đó tôi cũng bắt đầu là tôi xây dựng cái đại lý. On the third year and fourth year, I started to have friends coming to join me because they see me change car every 6 months. Và ở trong cái năm thứ 3, năm thứ 4 là tôi bắt đầu có những cái người bạn của tôi đến và muốn làm việc với tôi, bởi vì là người ta thấy tôi thay đổi xe mỗi tháng. And I work very hard. Và tôi làm việc cực kỳ là chăm chỉ. So how much do you think at the age of 28 I make per month? Vậy thì các bạn thử đoán xem là ở trong cái độ tuổi khoảng 28 tuổi thì bao nhiêu tiền tôi có thể kiếm được một tháng? You know that we are insurance, every month go up and down. The highest when I was at the age of 28, highest check that I bring back. Và các bạn thử nghĩ xem là bởi vì là chúng ta đang làm ở trong ngành bảo hiểm, thế nên thu nhập của chúng ta là không ổn định, có tháng cao có tháng thấp. Vậy thì các bạn thử đoán xem ở một cái tháng của tôi ở trong ngày năm 28 tuổi là tôi sẽ kiếm được bao nhiêu tiền? Okay, 25,000. What else? Anyone want to guess? Một số người nói rằng là 25.000. Remember, I work very hard. Hãy nhớ rằng tôi làm việc cực kỳ là chăm chỉ nha. Want to guess how much I make? Các bạn thử đoán xem tôi kiếm được bao nhiêu? In one of the month that I got paid the highest. Và ở một cái tháng mà tôi được trả nhiều nhất á. Anybody want to guess? Và các bạn có muốn đoán xem bao nhiêu không? Oh, just one, The rest cannot guess, How much do you think? Các bạn thử nghĩ xem, đưa ra một cái con số xem. $10,000, Okay, just guess for fun. Chỉ có đoán cho vui thôi. Now, I want to tell you that in that month alone, I make about US dollar about 60,000 US. Vậy thì 60,000 USD. Ở trong cái tháng đó nói nếu mà tính về USD tính về tiền đô là tôi có thể kiếm được khoảng 60.000 đô. So can you imagine that at the age after about a few years I was making like nearly 60,000 USD per month. Và các bạn thấy đấy, chỉ khoảng vài năm thôi là sau đó cái thu nhập của tôi nó khoảng là 60.000 đô mỗi tháng. So you can imagine how much I was making after that. Vậy thì bạn có thể tưởng tượng được rằng là sau đó là tôi còn kiếm được như thế nào. So I realized that actually it is down to guts. Và tôi mới nhận ra một cái điều rằng ấy là những cái đó nó sẽ bắt đầu là nó đi tới những cái lòng, cái sự dũng cảm của chúng ta. You know, I always look back the best time in my career in the sales career. Và tôi luôn luôn nhìn lại vào cái khoảng thời gian mà tuyệt vời trong cái sự nghiệp bảo hiểm của tôi. To be honest with you, that it is actually those days when I do cold calling that I enjoy most. Tôi mới nhận ra một điều rằng là cái khoảng thời gian mà tôi thực sự là tận hưởng nó là cái khoảng thời gian mà tôi làm cái tiếp xúc với khách hàng lạnh, tôi đi gõ cửa từng nhà. So because I was doing quite well. Và bởi vì là tôi đã làm khá là tốt. And you know that you can imagine that my agency, we have a TOT agent, we got a COT agent, and you know that one year nearly I got about 21
MDRT agents, roundtable agents. Và các bạn có thể thấy rằng là ở trong cái tổ chức của tôi, trong cái đại lý của tôi có những cái TOT, có COT, và khoảng một năm ấy là tôi cũng có khoảng là hơn 20 người, 21 người, những cái người mà MDRT. So when I look at Vietnam, và khi mà tôi nhìn vào Việt Nam, about 3 years ago, I have a group of big agency come to Vietnam together with me. Và khoảng 3 năm về trước là tôi có một cái nhóm người đại lý rất là lớn ở Việt Nam cũng đến với tôi. We got a chance to talk to most of the CEOs in Vietnam because we wanted to own a GA, General Agencies. Và bởi vì là cái khoảng thời gian đó là chúng tôi muốn là tạo ra một cái GA chẳng hạn, thế nên là chúng tôi mới có cái cơ hội để tôi nói với hầu hết những cái người CEO về bảo hiểm Việt Nam. So suddenly I realized that wow, Vietnam, nobody really do cold call, no? Và tôi mới nhận ra một điều rằng là wow, Việt Nam ấy thực sự không có ai tiếp xúc với khách hàng lạnh cả. Nobody worked like what I did before, no? Không có ai làm như cái gì mà trước đây tôi đã làm. Nobody believed that you can make millions from insurance business, Và không có ai có thể tưởng tượng rằng là tôi có thể là kiếm được nhiều tiền như thế từ bảo hiểm. The worst thing is this, that most insurance people, when they join the business, they only sell to their sure close sales. For example, their father, their mother, their uncle, their good friends, no? Vậy thì có một cái điều đặc biệt đấy, đó chính là nhiều người ta đi vào bảo hiểm, người ta chỉ có bắt đầu là người ta bán cho những cái người chắc chắn chốt thôi, những cái người cha, người mẹ, người anh, người chị. Nobody tried to learn to sell beyond their natural market. Không có ai người ta cố gắng học để người ta có thể bán mà nó vượt xa ngoài cái thị trường tự nhiên của họ. Singapore only got 5.6 million people. Ở Singapore chỉ có khoảng 5,6 triệu dân mà thôi. Vietnam now is going towards 98 million people. Còn Việt Nam bây giờ đang tiến tới 98 triệu dân rồi. Alright, you have got less than 15% insurance. That means out of 100 people, maybe only less than 2% will have insurance. Và các bạn thấy đấy, chúng ta cái phần trăm mà người ta có bảo hiểm thực sự là không nhiều. Ví dụ như là khoảng 100 người chỉ có khoảng là 20 người là có bảo hiểm mà thôi. Fine, your may say that Ken, Vietnam people very poor. Và xong nhiều người nói với tôi rằng là này Ken, những cái người Việt Nam ấy nhiều người rất là nghèo. Well, small people sell small insurance lah. Vậy thì những cái người nhỏ ấy thì người ta chỉ bán bảo hiểm nhỏ. So for me is this, there is a very simple calculations. Thế nên là đối với tôi nó cực kỳ là đơn giản, một cái tính toán đơn giản thôi. Like, do you know that for the first quarter of this year to 2021, your life insurance industry, in spite of the COVID, are still growing at about 11%. Vậy thì các bạn biết đấy, từ cái quý này của năm 2020 cho đến cái quý này cho đến cái cùng kỳ năm 2021, ở những cái bảo hiểm nhân thọ của các bạn nên người ta vẫn tăng trưởng lên 11%. So our business is that I personally think that our business is that irrespective of recession, economy go up and down, it is really up to us. Và thực sự tôi mới nhận thấy một cái điều rằng là cái ngành của chúng ta, nó kể cả là những cái khủng hoảng hay là những cái lên xuống ấy, nó đều phụ thuộc vào chúng ta. Whether you work or you not, the industry is still growing. Kể cả là bạn có làm việc hay là không làm việc thì cái ngành của bạn nó vẫn đang phát triển. Meaning to say that there are people that are still selling insurance during this period. Có nghĩa rằng là rất là nhiều người ta vẫn chia sẻ, người ta vẫn bán bảo hiểm ở trong cái khoảng thời gian này. Alright, so what I'm saying is this, that the potential of your life insurance industries, whether we all like it or not, it's going to grow. Và những cái gì mà tôi cố gắng nói cho các bạn đó chính là cái tiềm năng của cái bảo hiểm nhân thọ ở Việt Nam, dù là bạn có thích nó hay không, chắc chắn nó sẽ phát triển. Before we go to the COVID situation, trước khi mà chúng ta đi vào cái khủng hoảng Covid, let's start with the example of Tech Holiday. ta hãy thử nói về một cái ví dụ về cái ngày lễ Tết chẳng hạn. You know that Vietnam, Tech Holiday, everybody closed down, no? Và ở Việt Nam trong cái ngày Tết ấy, tất cả mọi người đều đóng cửa. But Singapore also got Tech Holiday. We call it Chinese New Year. Và ở Singapore thì chúng tôi cũng có cái ngày lễ Tết, chúng tôi gọi là cái lễ Tết của Trung Quốc. Our culture is the same. Và cái nền văn hóa của chúng tôi nó cũng như thế. You know that this period of the time, we make sure that insurance agent work harder, no? Và các bạn có biết được rằng là ở trong cái khoảng thời gian đấy trong năm là chúng tôi phải đảm bảo rằng là những cái người đại lý bảo hiểm người ta phải làm việc chăm chỉ hơn hay không? Because this is the time where they got the chance to meet all their relatives, no? Bởi vì là đây là cái khoảng thời gian mà người ta có cái thời gian để người ta gặp tất cả họ hàng của họ. Now, to be fair, we don't expect them to do sales. Và thực sự để mà công bằng thì chúng tôi không kỳ vọng họ có thể bán hàng. We need to make sure that everyone collect enough names. Và chúng tôi chỉ cần là gặp nhau để có thể đảm bảo rằng là tất cả họ đều thu thập được đầy đủ những cái tên. Open up enough
opportunity for them to go back. Và có thể là mở rộng những cái cơ hội đủ nhiều cho họ để họ có thể quay lại. You will be also surprised that some of got 1 year, a few of my ladies agent become pregnant. Và một trong những cái người mà đại lý bảo hiểm của tôi, người ta có thai. And during that year they did MDRT. Other year never do MDRT. Only when they are pregnant. Và các bạn phải biết được rằng bình thường ấy, những cái năm khác người ta không được MDRT, nhưng mà trong cái năm mà người ta có thai ấy, là người ta được MDRT. Yeah, so you see, in the time of crises, there will still be people that will do well. Vậy thì các bạn thấy đấy, ở trong cái thời điểm của khủng hoảng thì vẫn có một số người ta làm tốt. Of course, that's why I always say that in life there are 3 kinds of people. Thế nên là tôi mới nói rằng là ở trong cuộc sống ấy là có 3 cái kiểu người. The one that watch things happen. Một cái người ấy là cái người mà chỉ nhìn mọi thứ diễn ra. They just wait and see. Người ta chỉ có chờ đợi và người ta nhìn thôi. Every one of us has got reason in one way or another to stop work or not work or any other reason. Có một số người ấy thì chúng ta chỉ có là một số người ta thực sự là nhìn mọi thứ diễn ra, còn một số người ta chỉ có không có làm việc, chúng ta chỉ có đứng đấy thôi. Another group of people, seriously, they don't care. Anything happen, they just don't care. Because maybe they are rich enough. Một số cái kiểu người ấy, thì người ta không có quan tâm, có thể là người ta đủ giàu hoặc là người ta chỉ là người ta không quan tâm đến bất cứ thứ gì. Another group of people are the one that make things happen. Nhưng mà cái nhóm người cuối là cái nhóm người mà khiến cho mọi thứ diễn ra. And this is a small group of people, of course, no? Và tất nhiên đây chỉ là những cái nhóm người rất là nhỏ thôi. So the question right now is this: that what do we do in a COVID crisis situation like this? Vậy thì cái câu hỏi đặt ra rằng là chúng ta nên làm cái gì ở trong cái thời điểm Covid như thế này? Now, I'm speaking from I was locked up in Vietnam since March last year. Vậy thì từ cái tháng năm ngoái là tôi đến Việt Nam và tôi cũng bị lock up, tôi cũng bị là kẹt ở Việt Nam từ cái tháng 3 năm ngoái. So imagine, Ken is being stuck. I was here since 2012 anyway in Vietnam. Để mà biết được nhiều thông tin hơn thì tôi đến Việt Nam từ lần đầu tiên là năm 2012. I came here to do a sales consulting job for Levi's jeans. Và tôi đến đây để có thể làm một cái công việc cố vấn bán hàng cho cái hãng jean Levi. I did a lot of training for Prudential agencies. Và tôi cũng làm rất là nhiều những cái đào tạo về cho những cái tổ chức. And of course, I did a lot of community work with all the startup ecosystems. Tất nhiên là tôi cũng làm rất là nhiều những cái hoạt động cộng đồng cho startup. I lecture in some of your university that wants me to speak English on marketing and sales. Và tôi cũng giảng dạy ở những cái trường đại học mà người ta muốn tôi là nói về tiếng Anh ở marketing và sale. So I understand a little bit of what is happening. Thế nên là tôi cũng hiểu một chút về những cái gì đang diễn ra. 3 years ago, I've got opportunity to meet most of your CEOs in Vietnam. Và khoảng 3 năm trước ấy là tôi có thời gian để tôi có cơ hội để tôi gặp những cái người CEO. So since last year, I actually brought in a business. Và sau đó là từ khoảng năm ngoái là tôi đem một cái business về Việt Nam. That's the other thing. It's health supplement business. Nhưng mà cái này nó là một cái business khác, nó không phải là bảo hiểm, nó But là the most business important, về thực phẩm chức năng. but the most experience I want to share with you is what I did to the training ecosystem. Vậy thì những cái gì mà tôi muốn chia sẻ cho các bạn đây là những cái gì mà tôi làm ở trong cái hệ sinh thái về đào tạo. You think about it. Sales training and training has always been traditionally offline. Và các bạn thử nghĩ về cái điều này, những cái đào tạo về bán hàng hoặc là bán hàng bình thường ấy là nó thường là làm offline. You know that I speak around the world on sales, insurance and many things. Và tôi đi diễn thuyết ở vòng quanh thế giới về cái kinh doanh, về bảo hiểm, về rất là nhiều thứ. You know that there's this guy that came to me and says, Ken, I believe in what you do. Let's do it online. Và có một cái người đã đến và nói với tôi rằng là này Ken, tôi tin tưởng vào những cái gì mà bạn làm, hãy thử làm cái này online đi. We started end of last year. Và chúng tôi bắt đầu vào cái cuối năm ngoái. And then we went on starting the program in February this year. Và sau đó là chúng tôi mới tạo ra một cái chương trình vào khoảng là tháng 2 năm nay. We started with an online course of about 100 over people. Chúng tôi chỉ có bắt đầu bởi một cái khóa online với khoảng 100 người mà thôi. Just for your information, within a short while, we have an online audience of about 3,000 people learning the program. Và để cho các bạn biết thêm thông tin thì chỉ qua khoảng một cái thời gian ngắn mà bây giờ chúng tôi đã có khoảng những cái người học tập online ở trong một chương trình một buổi tối nó lên tới khoảng 3.000 người rồi. So what am I saying?
Vậy thì những cái gì mà tôi muốn nói ở đây Everybody thinks that this is not possible, rằng là tất cả mọi người đều nghĩ rằng là nó không thể, but it is really possible. nhưng mà nó là có thể. Let's go back to life insurance. Vậy thì hãy cùng quay trở lại câu chuyện về bảo hiểm nhân thọ. You know, the life insurance is about speaking to people. Và bạn biết được rằng là bảo hiểm nhân thọ ấy là cái việc của chúng ta nói chuyện với người khác. I think it's no different from health supplement that I'm doing. Và tôi nghĩ rằng là nó không có cái gì khác biệt đối với những cái business về chăm sóc sức khỏe như là tôi đang làm. We started online community also. Và chúng tôi cũng bắt đầu là những cái chương trình về cộng đồng online. We got a doctor to talk about health. Chúng tôi cũng có những cái người bác sĩ để nói về sức khỏe. All right, we increase. Actually, we have got quite a lot of sales. Và tất nhiên là chúng tôi cũng có khá là nhiều cái doanh số. Now, you think about life insurance business. Và bây giờ bạn thử nghĩ về cái bảo hiểm nhân thọ xem. I remember that there is this company that created a COVID insurance. Và tôi còn biết được rằng là có cái công ty người ta còn tạo ra cái bảo hiểm Covid. Last year when COVID started, cái năm ngoái ấy, khi mà Covid bắt đầu. I think it's Shak Lien. Và hình như là cái người đó là Shak Lien á. Yeah, started this COVID insurance. Thì cô ấy mới bắt đầu cái bảo hiểm về Covid. You know that she make a lot of money, I'm sure. Và bạn biết được rằng là cô ấy kiếm được cực kỳ là nhiều tiền. And this is being creative at that time. Và đây chính là một cái sự sáng tạo ở thời điểm đó. So we need to ask ourselves at this point, what does people want to know and want to hear about insurance, no? Vậy thì chúng ta cần phải hỏi bản thân mình rằng là ở cái thời điểm này thì người ta muốn nghe cái gì, người ta muốn biết cái gì về bảo hiểm. My view is that's my personal observations of the insurance industry in Vietnam. Thì đấy chính là một cái tầm nhìn cá nhân của tôi ở trong cái lĩnh vực bảo hiểm ở Việt Nam. First thing first is that our opportunity are only limited to people that we know. Và đầu tiên một cái vấn đề ấy, đó chính là chúng ta chỉ có giới hạn bản thân mình với những người mà mình biết mà thôi. Meaning to say is that when we go into the life insurance business, có nghĩa rằng là khi mà chúng ta đi vào cái kinh doanh bảo hiểm nhân thọ ở đây, my mind is only focusing on people that I know. Thì những cái tư duy của tôi chỉ có tập trung vào những cái người mà tôi biết. People that were likely to buy from me. Những cái người mà người ta hầu như là người ta sẽ mua từ tôi. People that I call, they will probably listen to me. Và những cái người mà khi mà tôi gọi thì người ta sẽ lắng nghe tôi. And that's what I know about the industry here. Vậy thì đấy là những cái gì mà tôi biết về cái nghề của chúng ta, cái ngành bảo hiểm của chúng ta ở Việt Nam. I have even talked to a sales manager before. Tôi cũng đã có cái cơ hội ấy nói chuyện với những cái người mà quản lý bán hàng. He told me that Ken, cold call doesn't work in Vietnam. Anh ấy nói với tôi rằng là này Ken, khách hàng lạnh không thể nào mà hoạt động được ở Việt Nam. So I asked him this question. Rồi tôi mới hỏi anh ấy một câu hỏi. When you say don't work, is it because you don't have the experience? Rằng là bạn nói rằng là nó không hoạt động được ấy, có phải là do là bạn chưa có kinh nghiệm hay không? You don't know what to do. Và bạn không biết là phải làm gì. Or you don't know how to do. Hay là bạn không biết là phải làm như thế nào. Why are you limiting yourself to, as a manager, as a leader, that cold call is impossible in Vietnam? Và các bạn là cái người leader, các bạn là những người quản lý mà thậm chí các bạn còn giới hạn bản thân các bạn đối với những cái thị trường tự nhiên nữa, các bạn không đi ra ngoài kia. I think first thing first is that we need to have a mindset shift. Vậy thì đầu tiên ấy, cái điều đầu tiên chúng ta cần đó chính là chúng ta cần phải có được cái sự thay đổi của tư duy. Nobody wants to buy insurance from me. Không có ai muốn mua bảo hiểm từ tôi. I do some crazy thing. Và tôi đã làm một số thứ điên cuồng. I knock door every day. Đó chính là tôi gõ cửa từng ngày. I wait at the train station for people to come. I talk to them. Và tôi đợi ở trên cái ga tàu khi mà người ta đến đấy thì tôi sẽ bắt đầu nói chuyện. Now, the online industries, the online learning industries are very big in Vietnam now. Và các bạn có biết được rằng là cái việc học tập online ở Việt Nam ấy cực kỳ là lớn. Everybody has a lot of free time. Tất cả chúng ta đều có rất là nhiều thời gian rảnh. Everybody are thinking about how to do business online now. Tất cả mọi người đều nghĩ về cách làm như thế nào để làm business online. Including my company too. Kể cả là công ty của tôi cũng thế. Have we done well? Yes, we have done quite well because we started early. Và liệu rằng công ty của tôi có làm tốt hay không? Nó làm cũng tốt bởi vì là chúng tôi đã bắt đầu rất là. I think first thing that I think that some of you all may wanted to creatively think how to start some online training or seminars. Vậy thì có thể là những người trong số các bạn ấy có thể thử nghĩ về cái việc là bắt đầu những cái buổi hội thảo hoặc là đào tạo online. Because online space, online activities or marketing and sales activities are it's actually
you know, we are already 2 years into the COVID. Và các bạn thấy đấy, bởi vì là những cái online về bán hàng, online về đào tạo như thế, các bạn biết được rằng chúng ta đã 2 năm ở trong cái thời điểm Covid rồi. You realize that actually the online space has changes the way we do our business. Thì chúng ta mới nhận ra một điều rằng là cái môi trường online nó đã thay đổi cái cách mà chúng ta làm kinh doanh. Even my training companies has now gone into online to teach people about sales. Và kể cả là cái business về đào tạo của tôi cũng đi đến online để có thể dạy mọi người về bán hàng nữa. So the question is that what about selling life insurance? Vậy thì cái câu hỏi đặt ra đó chính là về cái bán bảo hiểm nhân thọ thì nó như thế nào? One of the common thing that I did usually in Singapore is that we organize market outlook. That means to talk about, to this last few months was COVID. What will happen when the COVID is over? What is the economy situation? And how does insurance going to grow? Và thường ấy ở Singapore là chúng tôi thường sẽ có tổ chức những cái buổi về nói chuyện với nhau về quan điểm rằng là ở trong cái Covid như thế này thì quan điểm của bạn như thế nào và chúng ta sẽ làm như thế nào để thoát khỏi những cái đó. So what we do is that we sell investment linked product. Vậy thì những cái gì mà chúng tôi làm vậy đó chính là chúng tôi bán những cái sản phẩm đầu tư. And I feel that maybe you see that a lot of people you know that at this time, I'm not sure whether you all could consider like doing something that focus on, for example, investment outlook, all right, economy outlook. Vậy thì ở trong những cái buổi như thế thì thường ấy là chúng tôi sẽ bán về những cái sản phẩm liên kết đầu tư, và có thể là các bạn thử xem xét xem ở trong những cái trường hợp, trong những cái tình huống như thế này, liệu chúng ta có nên làm một cái buổi chia sẻ quan điểm về cái nền kinh tế, chia sẻ quan điểm về cái ngành bảo hiểm. I mean, we don't directly deal with insurance, of course. Có nghĩa rằng là chúng ta không có trực tiếp là xử lý với cái vấn đề về bảo hiểm. But we started to engage our own customers. Nhưng mà chúng ta bắt đầu rằng là chúng ta sẽ tương tác, chúng ta bắt đầu là chúng ta liên kết với cái khách hàng của mình. And I felt that this is it's a very important effort that we need to do. Thì tôi nghĩ rằng là đây là một cái sự nỗ lực có thể là chúng ta làm được. And it's to involve and to keep getting our customers to involve into our activities. Và đấy là những cái gợi ý để có thể là đưa những cái người khách hàng của mình sẽ tham gia vào những cái hoạt động của chúng ta. And you and I know that the rich ones are still very rich in Vietnam. Và bạn biết được rằng là những cái người giàu ấy, người ta vẫn cực kỳ là giàu ở Việt Nam. And I know that you affected a lot of people. Và nó cũng có được cái sự ảnh hưởng đến rất là nhiều người. My business still raise money during this time. Cái business của tôi vẫn kêu gọi được cái tiền, kêu gọi được cái vốn ở trong cái thời điểm And we này. still got investors that invested into our business from Vietnam. Và thực sự ấy, ở trong cái thời điểm này tôi vẫn có cái người ở Việt Nam người ta đầu tư vào business của tôi. So ladies and gentlemen, brothers and sisters, the life still goes on for us, no? Vậy thì thưa quý vị và các bạn, thì cái cuộc sống của chúng ta nó vẫn cứ tiếp tục nó diễn ra như thế, ở những cái xứ xung quanh ngoài kia nó vẫn cứ liên tục diễn ra. And I think that one of the few skills that we really needed to pick up now. Và một trong những cái kỹ năng mà thực sự là chúng ta cần bây giờ is our ability to speak online. Đó chính là chúng ta phải cải thiện được cái khả năng nói chuyện online của chúng ta. And our you know that when we meet online, it's just so difficult to be able to sell. Và có thể là khi mà chúng ta gặp online nó khá là khó để có thể bán hàng. But we really don't have a choice. Nhưng mà chúng ta không có sự lựa chọn nào khác. We need to be a lot more creative now. Chúng ta cần phải có được những cái sự sáng tạo nhiều hơn. Right? And the subjects and the topics that we bring in. Và ví dụ như là những cái chủ đề và những cái chủ đề mà chúng ta đưa đến những cái buổi thảo luận đó may not directly linked to insurance. Có thể là cái chủ đề đấy nó không hẳn là bảo hiểm, nó không hẳn là những cái gì liên quan trực tiếp đến bảo hiểm. We just need to have very interesting topics. Nhưng mà chúng ta chỉ cần là có một cái chủ đề gì đó mà nó thú vị thôi. Indirectly mention our business life insurance. Mà nó sẽ nhắc gián tiếp đến cái sản phẩm của chúng ta. Get a good speakers. Và hãy mời những cái người diễn thuyết thật là tốt. If you are a good speaker, all the more you got to do it. Và nếu mà bạn đã có một cái người diễn thuyết tốt rồi thì càng phải làm cái điều này. And from there, get all your people together. Và với cái điều đó thì tổ chức như thế rồi mời khách hàng của bạn tham dự. Get everyone to bring in the people. Và mời mọi người để có thể là mời thêm được nhiều người vô nữa. First time you may not be successful. Có thể là lần đầu tiên nó có thể không thành công. But I believe that when you bring in more good speaker, top speaker, expert people, because they are also free, yeah. Và có thể là, nhưng mà tôi tin rằng là sau này bạn có thể mời nhiều người hơn, mời những cái người diễn thuyết nổi tiếng, mời nhiều người diễn thuyết thật là tốt, bởi vì là những cái người đấy trong thời điểm này người ta cũng khá là rảnh mà. And I felt that I see about some of you that 20 years in the business, 4 years, 5 years, 1 year.
I believe all of you have got business, a lot of clients. Và tôi biết được rằng là các bạn ở đây có 20 năm kinh nghiệm, 4 năm, 5 năm hoặc là 1 năm thì chắc chắn là các bạn đã có cái khách hàng của mình rồi. Maybe it is about time to start building up this sort of communities. Thì có thể bây giờ là cái khoảng thời gian mà chúng ta sẽ bắt đầu là xây dựng cái cộng đồng này. And I think that the key now, the competitions online is very big now. Và thế nên là những cái online bây giờ, những cái sự cạnh tranh online cực kỳ là lớn. So all the more people got to come together and to make a difference in this situation like this. Thế nên là tất cả chúng ta có thể là đến cùng với nhau và chúng ta phải làm nên cái sự thay đổi ở trong những cái tình huống như thế này. Let me share with you some ideas that I have Và tôi sẽ that chia I've sẻ. been through. Tôi chia sẻ với bạn một số những cái ý tưởng mà tôi đã từng đi qua. All right. First thing first is that in all selling careers, Đầu tiên nên đó chính là ở trong cái sự nghiệp bán hàng. we build our customer base. Chúng ta sẽ xây dựng được cái nền tảng khách hàng. I felt that so what I've gone through is this. Vậy thì những cái gì mà tôi đã trải qua nó là thế này. I started going into life insurance by what we call the peddling strategy. Và tôi bắt đầu bằng cái ngành bảo hiểm của tôi, bằng cái cách mà tôi đi bán dạo. I go for the big number. Tôi đi vào tập trung vào cái số lớn. And after a while, I just close small case. Every day I can just close one contract. Và cho đến cái cuối cùng ấy, chẳng qua là tôi chỉ có là cố gắng để mỗi ngày chốt một hợp đồng mà thôi. I pick up my star product. Và tôi đưa ra được cái sản phẩm ngôi sao của tôi. I just keep focusing. Last time when I was young, I don't believe in insurance. Thực sự là ngày trước đây là tôi không có tin vào bảo hiểm đâu. I keep thinking that, I'm so young, how to die? Và sau đó tôi cứ nghĩ rằng là, tôi quá là trẻ, làm sao mà tôi chết được? So what I did was selling only an endowment plan, saving plan. Vậy thì những cái gì mà tôi làm hồi đó là tôi chỉ có bán những cái kế hoạch tiết kiệm mà thôi. That's why when investment link come, I like it. Thế nên là cái khi mà có cái liên kết đầu tư nó đến thì tôi rất là thích nó. So after a while, I go on to focus on what we call need-based selling. Và sau đó là dần dần tôi mới chuyển sang một cái kiểu bán hàng khác, đó chính là bán dựa trên nhu cầu. So we focus on certain needs, like for me is that things like retirement needs, all right, and education needs, no? Chúng ta tập trung vào những cái nhu cầu của khách hàng như là nhu cầu về nghỉ hưu, nhu cầu về giáo dục. Yeah. So from there, what I do is that I went on to what we call, I offer a lot of non-life insurance altogether, just to keep my customer. Và sau đó là tôi tiến thêm một cái cấp bậc nữa, đó chính là tôi làm gì? Tôi đưa ra cực kỳ là nhiều những cái sự lựa chọn bảo hiểm cho khách hàng, miễn là tôi giữ chân được cái người đó. So once we have enough, I have enough of customer base. Vậy thì một khi mà tôi đã có được một cái nền tảng khách hàng nhất định, I only focus on the small numbers of my customer. Thì sau đó là tôi chỉ có tập trung vào một cái số lượng nhỏ ở trong cái người khách hàng của tôi. I build relationship. Tôi bắt đầu là tôi xây dựng mối quan hệ. Yeah. And what I then do is that I went on to financial planning. Và những cái gì mà tôi làm đó chính là tôi đi đến cái việc là lập kế hoạch tài chính. Now, what I do in financial planning is this. Và những cái gì mà tôi làm ở việc lập kế hoạch tài chính là như thế này. I work with real estate companies, property companies, real estate agent and consultants. Tôi mới làm việc với một cái công ty về bất động sản. So what I did was that I charged people 1,006 Singapore dollar, which is about 1,003 USD per report. Và cái thời đó là tôi đã bán như thế này, tôi đã làm việc, tôi liên kết với một cái công ty bất động sản và tôi bán một cái report, một cái báo cáo là với giá là 1.600 đô Sing và khoảng là 1.300 đô USD. Only for report. Và chỉ có đưa cho cái báo cáo mà thôi. So I give you an idea what I did. Vậy thì tôi mới nói với các bạn rằng là cái thời đó giờ tôi làm cái gì. Many foreigners come to Singapore want to buy property. Rất là nhiều người nước ngoài người ta đến Singapore và người ta muốn mua bảo hiểm. The fact is người ta đến Singapore và người ta muốn mua bất động sản. The fact is that nobody wants to buy insurance. Và cái sự thật đó chính là không có ai muốn mua bảo hiểm cả. So I offer a service. Thế nên là tôi đã cung cấp một cái dịch vụ together with the property companies. Để có thể là cùng với cái công ty bất động sản. If a foreigner comes to Singapore, rằng là nếu mà một cái người nước ngoài người ta đến Singapore, wants to buy property, người ta muốn mua bất động sản, they will talk to me. Thì người ta sẽ nói chuyện với tôi. So what I did was that I sit down with them. I did a real financial planning, things like what we do in insurance. Vậy thì khi mà tôi làm gì đó là tôi gặp họ và sau đó là tôi ngồi xuống và tôi lập cái kế hoạch tài chính giống như những cái gì mà chúng ta làm trong bảo hiểm.
we did fact finding. Và đầu tiên là chúng ta sẽ tìm kiếm thông tin. I found out everything about what they want in the properties that they want to invest Tôi in. tìm hiểu được ra rằng là người ta muốn đầu tư vào cái gì, những cái gì người ta hứng thú ở trong cái bất động sản. I did investment planning for them. Và sau đó là tôi lập cái kế hoạch đầu tư cho họ. I did protection planning for them. Bên cạnh đó thì tôi cũng làm cái kế hoạch bảo vệ cho họ. As a result, I work with the property agents to get the sales. Và như là các bạn đã thấy, để đạt được kết quả là tôi hoạt động, tôi làm việc với cái đại lý về bất động sản để có thể bán được hàng. I work with the banks. Và sau đó là tôi làm việc với những cái ngân hàng. Of course, I close insurance policies. Và tất nhiên là tôi cũng chốt được những cái hợp đồng bảo hiểm. Alright, we buy mortgage insurance. Và là có thể là bán nhiều hơn, mua nhiều hơn bảo hiểm. Yeah, so this I think, and I still charge a fee of 1,006 Singapore dollar. Thế thì các bạn thấy đấy, tôi vẫn cứ mỗi lần mà tôi làm cái báo cáo về làm những cái kế hoạch đấy cho họ ấy, thì tôi vẫn cứ thu của họ là 1.600 đô Sing. So what I did was I went into what we call financial advisory. Vậy thì tôi đến một cái giai đoạn đây là tôi đến ở trong một cái giai đoạn về cố vấn, về tư vấn về tài chính. So what we do is that our career is like a funnel. Và cái sự nghiệp của chúng ta nó như là một cái phễu vậy. We work for big numbers. Đầu tiên là chúng ta làm việc cho những cái quy luật, là chúng ta làm việc dựa trên số lớn trước. And slowly we focus on top customer that will give us not just fee, also more insurance product sales. Và sau đó là chúng ta cứ dần là chúng ta đi đến những cái số nhỏ hơn, nó như là một cái phễu ấy, là chúng ta tập trung vào những cái dịch vụ cao hơn, ví dụ như là vẫn có thể là bán được chẳng hạn. Now you know that in statistics, every individual will buy about averagely 3 to 5 policy per lifetime. Và các bạn có biết được rằng là ở trong những cái nghiên cứu thì một cái cuộc đời mỗi người ấy, thì người ta sẽ mua được khoảng là từ 3 đến 5 cái chính sách. So a lot of us are not, you see, my point is this, that many of us go into life insurance, they only stay for a short time. Và các bạn có thể thấy rằng rất là nhiều người, kể cả chúng ta, khi mà nhiều người đi vào trong cái ngành bảo hiểm nhân thọ thì người ta chỉ có ở đó trong một khoảng thời gian ngắn thôi. The trouble is that because of commission, they buy and they let the policy lapse, let the policy off. That means the clients actually give up the policy after a while. Và thường ấy là những cái người khách hàng người ta mua xong đó là người ta không có theo sát cái chính sách đó, người ta sau một cái khoảng thời gian thì người ta cũng bỏ cái chính sách đó. You know that insurance are bought because someone got to leave. Và bảo hiểm được mua bởi vì là một số người ta muốn sống. Not someone has got to die. Chứ không phải là bởi vì là người ta sẽ chết bởi vì người ta muốn chết. You know that for people like me, I got about 20 over insurance. Và ví dụ như một cái người như tôi ấy, là tôi có khoảng 20 cái bảo hiểm á. Even I'm broke, I got money from insurance now. Kể cả là tôi có làm như thế nào để trên nữa tôi phá sản hay là tôi làm sao thì tôi vẫn có tiền từ bảo hiểm. Yeah, so what I'm saying is this, that here, if we don't look long term, we cannot benefit, we cannot make millions off the insurance industry. Vậy thì những cái gì mà tôi cố gắng nói đó chính là nếu mà chúng ta không nhìn là dài hạn ấy, thì chúng ta không thể nào mà chúng ta kiếm được tiền, kiếm được hàng triệu đô từ bảo hiểm được. If you are there for the short time, nếu mà chúng ta chỉ ở đó cho ngắn hạn thôi, somebody else will do the job for you. Một số người khác người ta sẽ làm cái công việc này cho chúng ta. That means they will make the money. Có nghĩa rằng là người ta sẽ kiếm tiền hộ bạn. You know that I want to give you an example in Singapore. Vậy thì tôi muốn đưa cho các bạn một cái ví dụ ở Singapore. You know that all the agents, new agent that comes in, they got to be full time. Tất cả những cái agent người ta đi vào ấy thì người ta phải làm full time. Yeah, when they say full time means right now we got to do about 6 examinations Và to qualify to become a life insurance agent. Khi mà chúng ta nói về full time ấy, có nghĩa là gì? Là bây giờ chúng ta phải trải qua khoảng 6 cái bài kiểm tra để có thể là vượt qua được những cái bài đó để có thể trở thành một cái người bán bảo hiểm. You know that every contract that we sell, và các bạn có biết rằng mỗi cái hợp đồng mà chúng tôi bán, we have got 30 over pages of proposal form to fill. Thì chúng tôi sẽ có khoảng hơn 30 cái trang để có thể điền vào và để có thể là nhìn. It gets interestingly harder. Và nó càng ngày nó sẽ càng trở nên là khó hơn. But it's good for our customers. Nhưng mà nó tốt cho cái người khách hàng. Because customer feel more secure. Bởi vì là cái người khách hàng người ta cảm thấy là an toàn hơn. A lot of insurance agents are forced to become professional. Rất là nhiều những cái agent bảo hiểm ấy, người ta bị bắt buộc để trở nên chuyên nghiệp. Honestly, you don't like to see a doctor when you got a heart problem that
he is not full-time doctor, no? Và nhiều khi mình có một cái bệnh tim chẳng hạn, nhưng mà mình không muốn gặp một cái người bác sĩ mà người ta không làm full time. So I really think that the other issue is this, that I think that, you know, that eventually the life insurance industry will be regulated. That means government will pay a lot of attention to the life insurance industry. Các bạn có biết được rằng là theo cái quan điểm của tôi là sau này cái ngành bảo hiểm tất nhiên là nó sẽ làm cái ngành được điều chỉnh. Điều chỉnh ở đây có nghĩa là gì? Sau này tất nhiên là chính phủ sẽ có thể là để mắt tới. You know why life insurance industry is very, very important for the government policies? Các bạn có biết được rằng tại sao cái bảo hiểm nhân thọ nó cực kỳ là quan trọng cho cái chính sách của chính phủ hay không? Because it has got to do with national saving. Bởi vì rằng là nó là những cái mà nó liên quan đến những cái tiết kiệm tự nhiên. When the people of Vietnam has got more saving, khi mà những cái người ở Việt Nam người ta có nhiều những cái sự tiết kiệm hơn, government is safer. Thì những cái chính phủ đấy người ta an toàn hơn. Because they don't have to take care of the people when they are old. They got insurance policies. Bởi vì rằng là chính phủ không cần phải lo lắng cho những cái người mà khi người ta về già nữa, bởi vì người ta đã có cái hợp đồng bảo hiểm của họ rồi. That is the reason why there will be a lot more regulation that will come out in the life insurance industry. Thế nên là tôi mới nói rằng là cực kỳ nhiều những cái sự điều chỉnh nó sẽ đến với cái ngành bảo hiểm nhân thọ. Which also mean that the industry will continue to grow because there's great regulation, there's professionalism. Có nghĩa rằng tại sao? Có nghĩa là cái ngành này của chúng ta nó cứ liên tục và nó sẽ tiếp tục phát triển mà thôi. Bởi vì là tất cả những cái sự điều chỉnh đấy nó sẽ khiến cho cái ngành này nó trở nên chuyên nghiệp hơn. I went into insurance about 30 years ago. Và tôi đi vào cái ngành bảo hiểm khoảng 30 năm về trước. And I believe that at that time is no different from what is happening in Vietnam now. Và tôi biết được rằng là ở khoảng thời gian đó ở Singapore thì nó không khác là những cái gì đang xảy ra ở Việt Nam bây giờ. Nobody like to do cold call. Không ai muốn làm cái tiếp xúc với khách hàng lành. Very difficult. You tell people insurance, people chase you away. Cực kỳ là khó nếu mà bạn mà nói với người ta về bảo hiểm, người ta bắt đầu đuổi bạn. So isn't that opportunity for many newbies, many experienced agency directors and leaders to do the right thing right? Vậy thì đây liệu có phải là một cái cơ hội của những cái người newbie, của những cái người mà làm bảo hiểm để có thể làm được những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn? Seriously, I feel that this industry is I really wanted to, if I got a lot of time here, I definitely wanted to build, no? Và thực sự nghiêm túc mà nói, cái ngành này nó cực kỳ nhiều những cái cơ hội. Nếu mà tôi có nhiều thời gian hơn ở đây thì tôi sẽ chắc chắn sẽ xây dựng. I want to also share with you that one of the company, Prudential, I still remember. Và có một cái công ty về Prudential. We went, they actually talked to us all from Singapore. Và tất cả họ thì họ cũng đều nói chuyện với chúng tôi đến từ Singapore. They were only very interested in building young people. Người ta chỉ có hứng thú về cái việc là người ta xây dựng những cái người trẻ. And they wanted to focus on city like Hanoi and Ho Chi Minh to build up high-end another group of young insurance agents. Và chỉ có tập trung vào những cái thành phố lớn như là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh để có thể là xây dựng được những cái agent trẻ. You realize that in Vietnam now, và bạn nhận ra một điều rằng là ở Việt Nam bây giờ most of the agents are part-time and quite senior. Và thường ấy là một số những cái người agent ấy, người ta làm part-time và người ta có cái chức vụ khá là cao. If I'm an insurance company, và nếu mà tôi là những cái công ty bảo hiểm, you look at Singapore now. và bạn thử nhìn về Singapore bây giờ, most of the agents are young, graduate, smart people that makes a lot of money in insurance full time. Và rất là nhiều những cái người agent, người ta là những người trẻ, người ta mới tốt nghiệp và người ta kiếm được cực kỳ là nhiều tiền. So what it means is this, that today in the insurance business, the young generation is a very important generation to build towards professionalism in the Vietnam life insurance industry. Và những cái gì mà tôi muốn nói đó chính là cái ngày nay những cái giới trẻ, những cái thế hệ trẻ là cực kỳ quan trọng để chúng ta muốn xây dựng một cái nền bảo hiểm ở Việt Nam. And we know that it's not easy to manage young people today because they are smart. Và các bạn cũng biết được rằng là rất là khó để có thể là quản lý được những người trẻ hiện nay bởi vì người ta rất là thông minh. They may not be affected by how much money they make. Người ta có thể là người ta không bị ảnh hưởng bởi cái việc là người ta kiếm được bao nhiêu tiền. They want you to show the right ways of helping them to become a professional financial planners or advisors.
người ta muốn các bạn là phải đưa cho người ta đâu là cái con đường chuyên nghiệp để có thể trở thành một cái người mà lập kế hoạch chuyên nghiệp hoặc là một cái người cố vấn tài chính chuyên nghiệp. One of the common problems that I hear from these companies. Và có một cái vấn đề mà tôi được lắng nghe từ một cái công ty. Insurance agents has a lot of training. Rất là nhiều cái agent về bảo hiểm, người ta có rất là nhiều những cái chương trình đào tạo. But they never change. Nhưng mà người ta không bao giờ thay đổi cả. Yeah, they sell short time, they leave. Người ta chỉ có bán trong ngắn hạn và sau đó người ta rời đi thôi. So the attitude of insurance company also change. Thế nên là cái thái độ của cái công ty bảo hiểm thay đổi. Every day we'll get speaker to motivate. No? Mỗi ngày đều cần phải có những cái người mà truyền động lực, những cái người mà những cái diễn giả truyền động lực để có nói liên tục. New agent will sell to people that will buy from them straight away. Và nhiều người ta chỉ có bán cho những cái người mà người ta sẽ mua của chúng ta một cách ngay lập tức mà thôi. And everything are very short term. Và tất cả mọi thứ nó đều khá là ngắn hạn. Now, I am an agency person. Và tôi là một cái người đại lý. Like you. Giống như các bạn. You know that insurance industry is all about us, not the companies. Và các bạn phải hiểu được rằng là cái ngành bảo hiểm ấy tất cả nó là về chúng ta chứ không phải là về cái công ty. It is beyond how we do our business that matter most. Rằng là chúng ta làm cái business, làm cái kinh doanh của chúng ta như thế nào thì cái đấy nó là làm nên cái điều khác biệt. If you are top agency, the company will always talk to you, come like give me more sales, no? Và nếu mà bạn là cái người bán hàng hàng đầu ấy, thì công ty liên tục là nói chuyện với bạn rằng là này đưa cho tôi nhiều bán hàng hơn nữa, nhiều doanh số hơn nữa đi. They are like a shell, like a building, no? Người ta giống như kiểu là một cái tòa nhà ấy. I tell you that it's the sales people, it's the sales leader that makes a difference. Và tôi nói với các bạn rằng là chỉ có những cái người bán hàng, những cái người mà đi ra ngoài kia và bán hàng ấy mới là những cái người làm nên cái điều khác biệt. And the industries are shaped not because sometimes the insurance company, it's very much because of the way we sell. Và cái ngành của chúng ta nó sẽ phát triển, nó sẽ trở nên chuyên nghiệp không phải là bởi vì những cái công ty bảo hiểm mà bởi vì chúng ta sẽ cải thiện được cái cách chuyên nghiệp mà chúng ta bán hàng. I have a close friend. Tôi có một cái người bạn rất là thân. He never do well in the insurance. Anh ấy không bao giờ làm tốt ở trong cái ngành bảo hiểm. But today he's the top. Nhưng mà ngày hôm nay anh ấy là người dẫn đầu. Because he's long enough here. Bởi vì là anh ấy đã ở trong cái ngành này đủ lâu rồi. He stayed long enough to see the industry change and opportunity comes. Và anh ấy ở đủ lâu để anh ấy có thể nhìn thấy rằng là nó đã thay đổi cái ngành này như thế nào, những cái cơ hội đến và đi như thế nào. Yeah. So you see that actually the whole industry is down to people like us. Vậy thì các bạn có thể thấy rằng là tất cả cái ngành ấy nó đều quay trở về những cái con người như chúng ta. When we bring in the newbies, khi mà chúng ta đem cái người mới vô, besides getting them to sell to people that they know, of course. Và bên cạnh cái việc mà chúng ta nói cho họ rằng là họ phải bán hàng cho những cái người mà họ biết. What else you wanted to grow this person, to groom this person to become a professional? Thì những cái điều gì mà mình cần trau chuốt cho cái người này để người ta trở thành một cái người chuyên nghiệp? You go to round table in America. Đó chính là chúng ta đi đến cái bàn tròn ở Mỹ. You see amazing stories. Và chúng ta sẽ được nghe cực kỳ nhiều những cái câu chuyện tuyệt vời. About how people do their MDRT. Rằng là người ta đã làm cái MDRT của người ta như thế nào. Some are sitting on a wheelchair. Và handicapped with no legs. Một số người ấy, người ta còn đi với, người ta là những cái người khuyết tật thì người ta còn không có chân. Some are nearly 90 years old still doing round table and TOT some more. Và thực sự ấy, một số người ta còn khoảng là 90 tuổi rồi mà người ta vẫn ở trong cái hội nghị bàn tròn đó, người ta vẫn được TOT nữa cơ. So it is telling us. Vậy thì cái điều đó nó nói với chúng ta cái gì? The industry in Vietnam will continue to change. Đó chính là những cái ngành ở Việt Nam ấy thì nó sẽ bắt đầu là thay đổi. It will change to be more professional. Nó sẽ thay đổi, nó trở nên chuyên nghiệp hơn. It will change to ensure that people pay their premiums every month. Và nó sẽ thay đổi để có thể là đến một cái thời điểm nào đó người ta trả cái phí hàng năm. Alright, it's not for short term. Nó không phải là người ta mua trong ngắn hạn nữa. And I feel that this is the most important things that need to change in the industry. Thì tôi nghĩ rằng đây là cái thứ quan trọng nhất mà cần phải thay đổi ở trong cái ngành của chúng ta. That is leadership. Thì đấy chính là cái kỹ năng lãnh đạo. Leadership in today's insurance market will also really makes a difference. Và cái kỹ năng lãnh đạo ở ngày nay ở trong cái ngành bảo hiểm ấy sẽ làm nên cái điều khác biệt. Be more open to many good things that will come in the life insurance industry. Thì hãy mở cửa hơn, có cái tư duy mở hơn đối với những cái gì nó sẽ đến với cái ngành bảo hiểm của chúng ta. So I tell you maybe what we should do is that I have got until 11:30, right, Tan? Why don't we open up for a few Q&A, few questions?
Vậy thì bởi vì rằng là mình chỉ có thời gian đến khoảng 11:30 thôi, thế nên là anh Thành ơi, thầy có một cái gợi ý rằng là mình có thể là có 10 phút để mình có thể hỏi đáp được không? Bởi vì là cũng không có quá nhiều thời gian nữa. I think that'll be better also. Yes, I just chat with everyone to about the question. If anyone have a question, they can raise hands. Anh chị có thể giơ tay nhé. Let's ask some questions we need. Và anh chị sẽ nhờ thầy Ken sẽ giải đáp cho anh chị. Thank you, Mr. Ken. Anh chị có thấy phần chia sẻ của thầy Ken tuyệt vời không ạ? Nếu mà anh chị thấy hay ạ, tuyệt vời thì anh chị hãy dành những số 9 đi ạ, để cảm ơn Mr. Ken Pay với rất nhiều những cái phần chia sẻ để anh chị nhận ra rằng cái tiềm năng của thị trường bảo hiểm, cũng như anh chị nhìn thấy cái con đường sự nghiệp của mình, cũng như cái cách mà một cái người mà thành công trong lĩnh vực bảo hiểm họ có những con đường đi rất là tuyệt vời. Vâng, anh chị nào có câu hỏi thì anh chị vui lòng là raise hand lên, ấn vào cái nút raise hand anh chị nhé. Ấn vào cái nút raise hand, ví dụ như Thành đây đang ấn vào nút giơ tay đấy ạ. Đó thì ban tổ chức sẽ mở mic để anh chị đó sẽ đặt câu hỏi nhé, hoặc là anh chị có thể chat để đặt câu hỏi ạ. Có một câu hỏi trước khi anh chị có câu hỏi thì Thành sẽ hỏi giúp nhé, vì câu hỏi này sẽ liên quan đến nhiều anh chị. Thì anh dịch cho anh cho Mr. Ken nhé, là hiện nay ấy, thì với tình hình Covid thì đa số người dân họ giữ tiền chứ họ không muốn đưa tiền ra để mua bảo hiểm. Vậy thì thầy có thể chia sẻ cái cách để tư vấn như thế nào được không trong thời điểm này, để họ hiểu về bảo hiểm và họ nên tham gia bảo hiểm ở thời điểm này? Yes, I actually early on speaks about the online opportunity. Và giống như vừa nãy là tôi cũng đã chia sẻ về những cái cơ hội online. Yeah, I think that now is a good time. It's a good time to actually build up and to keep the customers that you need to keep. Và tôi nghĩ rằng là ở trong cái thời điểm này ấy, là một cái thời gian mà có thể xây dựng và có thể là giữ chân cái người khách hàng của mình. I found that there are many reasons that you want to keep some customer with you. Và tôi nghĩ rằng là có một số những cái lý do mà các bạn có thể muốn giữ cái người khách hàng này với các bạn. Right. So what you could do is this: that you should get your customers to involve in. I noticed that you are organizing some online seminars. Và có thể là các bạn tổ chức một số những cái buổi hội thảo online và có thể là mời những người khách hàng tham gia. I tell you that the only way is you should bring some of the good customers into such seminar. Và có thể là các bạn đem một số những cái người vào những cái buổi hội thảo. And I know that when you bring somebody in, you need to qualify this particular person. Tất nhiên là bạn đem một số những người vào thì tất nhiên bạn phải lọc họ, bạn phải phân loại họ. Maybe you want to be close to this customer because they got money. Có thể là mình muốn chốt cái người này bởi vì người ta có tiền. Well, many people die in the industry. Yeah? Bởi vì rất là nhiều người bây giờ người ta đang chết ở ngoài kia. You know that people doing masks are making a lot of money. Yeah? Nhưng mà bạn có biết được rằng một số những cái người kể cả người ta bán khẩu trang, người ta cũng kiếm cực kỳ là nhiều tiền. The online shopping space so big. Và kể cả là những cái về mua bán online chẳng hạn cực kỳ là lớn luôn. So their industry they are down, there are some industry they are going up. Thế nên là bạn thấy đến một số những cái ngành nó đi xuống, nhưng mà tất nhiên có những cái ngành nó đi lên. So what I'm trying to say is that go qualify for some good customers. Vậy thì những cái gì mà tôi nói đó chính là hãy tuyển chọn một số những cái khách hàng tốt. Get them into the online seminars. Và có thể là đưa họ vào cái chương trình online, hội thảo online. So in the online seminar, there are different kind of seminars that you can organize. Ví dụ như là ở cái hội thảo online thì có rất là nhiều cái loại mà các bạn có thể là tổ chức. Now remember, more people has got more time now. Và hãy nhớ rằng cái thời gian này thì người ta có nhiều thời gian hơn. People are rich, they will stay at home now. Và bây giờ những cái người ta giàu hơn, người ta ở nhà. Because they scared to get COVID. Bởi vì là người ta sợ Covid. So they have a lot of time for you to invite. Thế nên là người ta có rất là nhiều thời gian cho các bạn để có thể mời. So I feel that, for example, you are doing some doctor's seminar to talk about your critical illness, like the cancer, heart attack, and all those sorts of things. Ví dụ như là bạn có thể làm một cái buổi hội thảo về mời bác sĩ chẳng hạn, sau đó là nói về như là cái tim này, nói về phổi này, nói về những cái vấn đề về sức khỏe. Try to qualify some good quality customers. Cố gắng để có thể là chọn lọc một số những cái người khách hàng and tốt. Invite them into a seminar. Và mời họ vào trong những cái buổi hội thảo.
All right, there will be some of them that will be interested for you to follow up. Thì có một số người ta sẽ có hứng thú thì bạn phải theo sát họ. And to be honest, is that really no other way to do it now except to really do an online for now. Thì bởi vì là bây giờ chúng ta không có cái cách nào khác ngoài cái việc làm online mà, thế nên là chúng ta phải làm thử những cái này. So this is the health environment is important. Thế nên là cái việc mà về cái môi trường, về sức khỏe cực kỳ là quan trọng. And to be honest, is that all of us know that insurance company want to push a lot of investment linked product. Và chúng ta cũng biết được rằng là những cái công ty bảo hiểm người ta muốn thúc đẩy những cái liên kết đầu tư rất là nhiều. Have you all ever thought about getting an expert to talk about what is the business opportunity, the employment opportunity after COVID? Vậy thì đã bao giờ bạn mời những cái nhà diễn thuyết thì người ta thử nói về những cái cơ hội kinh doanh sau Covid hay chưa? And I tell you that if you can get an expert, I believe that a lot of business people, a lot of career people are looking for this sort of information. Và nếu mà các bạn có thể mời được những cái người diễn thuyết tốt ấy, cực kỳ là nhiều những cái người ở ngoài kia và nhiều những cái người mà người ta đang muốn tìm kiếm cái công việc ấy, người ta sẽ đi tham gia vào những cái buổi như thế. If some of you are aware, Và nếu mà một số người trong số các bạn có nhận thức được, you know that Vietnam, there's a lot of investment economy specialists that says that Vietnam could be the next Asian miracle. và rất là nhiều những cái chỉ báo nó cũng đã chỉ ra rằng là Việt Nam sẽ có thể là trở thành một cái điều thần kỳ của châu Á tiếp theo. Let me explain to you what is Asian miracle. Vậy thì để tôi giới thiệu, giải thích cho các bạn rằng là cái điều thần kỳ của châu Á nó là cái gì. Japan was the first Asian miracle. Thì Nhật Bản là cái điều thần kỳ đầu tiên của châu Á. Their economy boomed. Người ta có được một cái sự bùng nổ về kinh tế. Then went on to Taiwan. Và sau đó là đi đến Đài Loan. Then we go to K-pop, the Koreans. Và sau đó là chúng ta đi đến cái nền của K-pop, của You know that Hàn Quốc. the last 5 to 10 years belong to the China. Và từ khoảng là 5 đến 10 năm gần đây là nó thuộc về của Trung Quốc. And then you know that the next few years, some of the economies are talking about Vietnam being the next Asian miracle. Và một vài những cái năm sau ấy, một số những cái người về nhà kinh tế học người ta đã nói rằng là Việt Nam có thể trở thành cái điều thần kỳ đó. So I want to impress upon you, being a Vietnamese, that there is truly many industry will grow, especially the life insurance. Vậy thì tôi muốn nói với các bạn rằng là các bạn là người Việt Nam, chắc chắn sau Covid rất là nhiều thứ nó sẽ tiến lên, nó sẽ phát triển, đặc biệt là cái ngành về bảo hiểm nhân thọ cũng vậy. Yeah, get some expert to talk about this. Và thử mời một số những cái chuyên gia để có thể nói về cái điều này. Bring your clients into the seminar. Và hãy mời những cái người khách hàng của bạn đi đến cái hội thảo. That will be for the next few months. Thì có thể là một số những cái tháng sau. Because finally COVID will be over. Bởi vì là cho đến cuối cùng ấy chắc chắn là Covid sẽ qua đi mà thôi. When it's over, you all must ready to attack the market. Bởi vì một khi mà nó đã qua đi thì chúng ta phải thực sự là sẵn sàng để có thể tấn công thị trường. So that's my response. Xin mời Long. Xin mời Long đặt câu hỏi, Long ơi. Good morning, Mr. Kembe. Can you hear me, please? Yeah, okay. So first of all, my name is Long, and I am working at an agency manager for one of the branch office in Vietnam. I am working as an agency manager, which basically means we will stand right behind the agencies to support them. Yeah. And then there are a lot of questions when our agent meet the guest and also the customer. Yeah. And the more question that they get from the customer is we don't have enough money, and also insurance companies are just fooling around. Yeah, and the insurance agent are scammers. Yeah, so there are a lot of ways to answer the customers, but with your 28 years experience working in insurance field, yeah. So can you give us some idea or option or some kind of answer to provide our agent, yeah, to answer their customers? Long dịch qua nhanh như phần tiếng Việt của câu hỏi của Long luôn nhé. Dạ vâng ạ.
Thì câu hỏi của em đó là thường thường thì tụi em làm AM thì khi mà nói chuyện với khách hàng, khi nói chuyện với agent của mình ấy, thì agent sẽ có rất là nhiều cái câu hỏi liên quan đến khách hàng, thì làm sao để mà giải đáp cho khách hàng. Ví dụ như là khách hàng không có tiền này, hoặc là các công ty bảo hiểm là lừa đảo, và các agent là những cái kẻ lừa đảo kiểu như vậy, thì mình sẽ có rất là nhiều cái cách để mình trả lời cho khách hàng cũng như là agent của mình. Nhưng mà với cái kinh nghiệm là 28 năm đã đi gõ cửa từng nhà, thì anh Ken Bay có thể dùng cái kinh nghiệm đó của mình để đưa cho tụi em những cái phương án trả lời, hoặc là những cái phương án có thể thuyết phục được khách hàng hơn không? Okay. Okay, Mr. Kanpai. Continue. Yes. Long, I hear it so many times. Và anh Long này, tôi đã nghe được cái điều này quá là nhiều lần rồi. I hear it from the insurance agency leaders themselves. Và tôi cũng nghe được những cái điều này từ những cái người đại lý leader bảo hiểm cơ. That says that the reputations of insurance agents and company are not the best one. Rằng là người ta nói rằng là cái danh tiếng của cái ngành bảo hiểm hoặc là của những cái công ty bảo hiểm ấy nó không phải là cái danh tiếng tốt nhất. Let me share with you some real experience. Và để tôi chia sẻ cho các bạn một số những cái ví dụ thực tế. Because I travel around to speak to insurance industry. Bởi vì là tôi đi rất là nhiều nơi để có thể là nói với những cái ngành bảo hiểm. First thing first, you got to accept that we all know that the whole industry evolves, change. Và chúng ta cần phải chấp nhận một cái điều rằng là cả cái ngành bảo hiểm ấy nó thay đổi. To reach the level of America. Để có thể là đến một cái level của Mỹ. In Asia, particularly to reach the level of Singapore, that's the first world. Và ví dụ như là nói ở châu Á đi chẳng hạn, mà để đạt được một cái level như là ở Singapore, we all go through changes. Thì chúng ta phải đi qua những cái sự thay đổi. Yes, it's true that right now, sometimes insurance company don't pay money. Và đúng vậy, nhiều khi là những cái công ty về bảo hiểm người ta sẽ không có trả tiền. I heard about one company that never pay and becomes a big issues in Vietnam that make people don't trust insurance company. Và tôi có nghe về một cái vụ một cái công ty người ta không trả tiền ấy, và sau đó là người ta bị mất cái lòng tin, và sau đó người ta không tin vào bảo hiểm nữa. But my thought is this, Nhưng mà cái suy nghĩ của tôi nó là như thế này. I feel that insurance company, in my opinion, never have problem. Nhưng mà đối với bản thân tôi ấy, là những cái công ty về bảo hiểm ấy, đối với bản thân tôi không phải là cái vấn đề của những cái công ty bảo hiểm. Look at how rich AIA is. Các bạn hãy thử tự nhìn vào AIA xem người ta giàu như thế nào. Look at how rich Allianz, Aviva, Manulife and all the top company is. Hãy thử nhìn vào những cái công ty hàng đầu như là Allianz hay Aviva hay là AIA, tất cả những công ty đó xem họ giàu như thế nào. And all these companies are regulated by the government. Và tất cả những công ty này nó đều được điều chỉnh bởi chính phủ. So as far as I'm concerned, insurance company is a business. Và thì cái công ty bảo hiểm đấy nó là một cái kinh doanh, nó là một cái doanh nghiệp. And especially in Vietnam, most of your life insurance company are for FDI. That means foreigner owned. Và hầu hết những cái công ty bảo hiểm ở Việt Nam ấy đều là những cái công ty về vốn đầu tư nước ngoài. AIA has been top in many countries. AIA là một cái công ty ở rất là nhiều cái quốc gia nó đứng đầu. I was almost recruited to run AIA New Zealand. Và trước đấy là tôi cũng đã từng được tuyển để tôi có thể là trở thành làm cho việc cho AIA ở New Zealand. So you know that AIA as a company is already experienced to manage all sorts of change in every part of the world. Vậy thì các bạn thấy đấy, những cái công ty đấy, những cái công ty đó người ta đã có rất là nhiều nơi ở thế giới rồi. Thế nên là người ta đã trải qua rất là nhiều những cái sự thay đổi, cũng như là trải qua rất là nhiều những cái cấp bậc khác nhau ở trong cái ngành này. My thought is that actually it is always the agent themselves. Và cái suy nghĩ của tôi đó chính là cái vấn đề ở đây nằm ở trong những cái agent. You know that sometimes agent wanted to close sales. Nhiều khi những cái người đó người ta muốn chốt sale. They do a lot of funny things. Và sau đó là người ta sẽ làm dính rất là nhiều những cái điều mà nó nực cười. And you know that insurance contract is not a very simple contract. Và cái việc mà làm một cái hợp đồng bảo hiểm ấy, cái hợp đồng bảo hiểm nó không phải là một cái hợp đồng đơn giản. For example, if you ask the customer not to declare their health.
Và ví dụ như là mình hỏi cái người khách hàng của mình không có khai báo cái sức khỏe của họ. Of course, when the customer don't get their money when the claim comes, Và tất nhiên khi mà cái người khách hàng đấy, người ta có một cái gì đó người ta diễn ra mà người ta không có giành được cái tiền của họ về, what do they do? thì họ làm cái gì? They find the insurance agent. Thì họ bắt đầu họ tìm cái người agent đó. Insurance agent don't know what to do. Cái người agent đó người ta không biết là người ta phải làm gì. Customer find the company. Sau đó là cái người khách hàng người ta tìm cái công ty. Company look at the contract. Sau đó là cái công ty người ta nhìn vào cái hợp đồng. You never declare. Sau đó là mình mới nhìn thấy rằng là cái vấn đề là bạn chưa có bao giờ khai báo cái hợp đồng này. But the customer say the agent write all the contract. Nhưng mà cái người khách hàng người ta nói rằng là cái người agent người ta viết tất cả cái hợp đồng rồi. So what I'm saying is this, that actually my feel is that I feel that if we need to constantly make sure that agents will become more and more trained. Vậy thì cái gì mà cái quan niệm của tôi ở đây đó chính là chúng ta phải đảm bảo rằng là những cái agent nên liên tục được đào tạo. So the next problem is this. Vậy thì cái vấn đề tiếp theo nó là như thế này. Agents are not interested to be trained. Những cái người agent ấy người ta không hứng thú để được đào tạo. They want to make money only. Người ta chỉ có muốn kiếm tiền thôi. So the next thought that I have is that if they want to make money, they should come in full time. Và thường là nếu mà người ta muốn kiếm được tiền ấy, thì người ta sẽ đi vào full time. And more than 90% of your industry are still in the part-time situation. Và tôi cũng biết được rằng là nhiều hơn khoảng 90% của các bạn vẫn đang làm part time. So what is the next move? Vậy thì cái bước tiếp theo nó là cái gì? I feel that it's really your leaders. Thì tôi tin được rằng là cái đấy nó thực sự là cái người leader. Leader makes a lot of difference. Cái người leader sẽ làm nên cái điều khác biệt. Alright, leaders will need to be able to upgrade themselves. Cái người leader là cái người mà phải đưa bản thân họ, phải nâng cấp cái bản thân họ lên. To be able to develop their own systems. Để có thể tạo ra cái hệ thống cho riêng họ. Insurance company has got good enough training. Thực sự những cái công ty bảo hiểm ấy, người ta có những cái chương trình đào tạo đủ tốt. The question is that does the people implement it? Nhưng mà cái vấn đề đặt ra đó chính là liệu rằng là những cái người học ấy sau khi đó người ta có thực hành, người ta thực hiện Or they are không? still driven by greed to get the commission in as fast as you can, then we do the wrong thing and cannot claim. Hay là chúng ta chỉ có là nhiều người agent người ta chỉ quan tâm vào lợi nhuận, quan tâm vào tiền và người ta được thúc đẩy bởi cái lòng tham. Người ta chỉ có cố gắng là khiến cho cái người khách hàng ký được cái hợp đồng nhanh nhất có thể và không quan tâm đến những cái điều khoản, không quan tâm được là sau này khách hàng nhận được cái gì hay không. I think that it's not just the company, the agents or the leader. I think it is, in my opinion, one of the way is only through education. Và tôi nghĩ rằng là không chỉ là bởi những cái vấn đề là những cái người leader, những cái vấn đề về những cái người agent, mà còn một cái vấn đề nữa mà chúng ta có thể xem xét đó chính là về đào tạo, về giáo dục. Whatever happened now in Vietnam is just normal. Nhưng cái gì đang xảy ra ở Việt Nam nó là cái điều lẽ thường thôi. What matters is to make leaders, agents understand that the future is big for people that practice, do professional selling. Và chúng ta cần phải giáo dục để cho người ta hiểu được rằng là cái tiềm năng trong tương lai cực kỳ là lớn. Thế nên là chúng ta cần phải đào tạo họ để họ có thể có những kỹ năng chuyên nghiệp hơn để họ làm những cái điều đúng. And we all understand that the selling skills are still not very up yet. Và chúng ta cũng biết rằng là cái kỹ năng về bán hàng ấy, nó không thực sự là quá cao. In spite of all the training. Để có thể là nó truyền cảm hứng bởi những cái đào tạo. You see, insurance company have a lot of training one, no? Các bạn thấy đấy, những công ty bảo hiểm có quá nhiều những cái chương trình And đào tạo. sometimes the agency people look at company and say, hey, wow, I learned a lot of training, so they will not learn outside too, no? Và sau đó thì người ta mới nói rằng là chúng tôi có quá là nhiều những cái chương trình đào tạo ở trong nội bộ rồi, chúng tôi không có cần đi học nữa. And I feel that it is also important for insurance leaders, the agency themselves, to learn from people outside, to understand a different perspective. Tôi mới nghĩ rằng nó cực kỳ quan trọng là những cái người leader, những cái người agent ở trong bảo hiểm, người ta nên có thể là học từ những nguồn từ bên ngoài nữa, có góc nhìn đa chiều hơn. I also realize that the people here are not, because they always feel that company is providing all the training. Và bởi vì những cái người ở đây người ta cứ cảm thấy rằng là công ty cung cấp tất cả những cái đào tạo. So there's a mental block that they have enough. Thế nên là người ta có được những cái phần ngăn cản về trong cái tâm trí của họ rằng người ta có đủ rồi. So what it really means is this, that changes will happen. Thế nên là cái điều gì? Đó chính là những cái sự thay đổi chắc chắn nó sẽ diễn ra. Good changes in life insurance will happen. Tất cả ở trong cái ngành bảo hiểm nhân thọ của chúng ta sẽ có được những cái sự thay đổi tốt. The question is, industry improve. Does the people continue to improve in the way they practice? Nhưng
mà cái câu hỏi đặt ra rằng là cái ngành ấy nó được cải thiện, nhưng mà liệu bản thân chúng ta, những cái người agent, liệu chúng ta có tự cải thiện bản thân chúng ta để chúng ta phù hợp hơn? 30 years ago, same Singapore lah. Và 30 năm về trước ấy, bây giờ nó cũng giống các bạn cũng giống như Singapore But thôi. look at Singapore now. Nhưng mà hãy nhìn lại Singapore bây giờ. Zero part-time. Không có No một more cái, part-time agent. không có một cái người nào làm part time đâu. So customer has got more trust. Thì cái người khách hàng ấy thì người ta sẽ có nhiều cái niềm tin hơn. So there are two ways to look at this industry. Thế nên là sẽ có hai cách để nhìn vào cái ngành như thế này. One is, wow, full opportunity there, I built. Đầu tiên đây đó chính là wow, quá là nhiều những cái cơ hội ở đó thì tôi phải xây dựng. Another thing is this, that customer will always have their opinion. Và cái thứ hai đó chính là cái người khách hàng người ta luôn luôn có những cái ý kiến của họ. Another way is agent say that, hey, cannot work lah, give up. Hoặc là những cái người agent có thể nói rằng là ê, không thể nào mà thành công được, bỏ cuộc thôi. Yeah, so these are the only two possible scenario. Thì đây có thể là hai cái trường hợp có thể xảy ra. The only way is to look at ourselves. Cái cách duy nhất đây đó chính là nhìn lại bản thân mình. Because all the customer will always say that their life insurance is top, very good. Bởi vì là rất là nhiều những cái người ta nói rằng là những cái ngành về bảo hiểm nhân thọ cực kỳ là tốt. Because they have a good insurance agent. Bởi vì là người ta có những cái người agent bảo hiểm tốt. And I know that some of you are good insurance agent. Và tôi cũng biết rằng là trong số các bạn ở đây có Your rất là customer- nhiều những cái người agent bảo hiểm tốt. Your customer trust you and believe in you. Cái người khách hàng người ta tin tưởng vào bạn. But your customer go outside, Nhưng mà khi mà cái người khách hàng của bạn ra and they ngoài tell another insurance agent, và người ta nói chuyện với một cái người agent bảo hiểm khác you are scammer. rằng là bạn là những người lừa đảo. But my agent are very good, very professional. Nhưng mà cái người agent của tôi nha, cực kỳ là tốt nha, cực kỳ là chuyên nghiệp nha. So what it only means is this, that it is really the salespersons or the leader themselves. Thì đây cái nghĩa là gì? Đó chính là những cái người bán hàng, những người leader, những cái người bán hàng người ta cần phải trở thành cái người leader của chính bản thân họ. My view is that it is also important now to start building on young people. Và cái quan điểm của tôi, cái tầm nhìn của tôi đó chính là bây giờ là cái thời điểm tốt để có thể xây dựng dựa trên những cái người trẻ. Their demands are different. Nhưng cái nhu cầu của người ta nó khác biệt. Yeah, so the leaders that are here, you all should consider looking for younger people. Thế nên là các bạn là những cái người leader ở đây, các bạn hãy có thể là xem xét cái việc là tìm kiếm những người trẻ. Yeah, because I feel that the Vietnam economy belongs to the younger generation. Bởi vì tôi tin được rằng là những cái nền kinh tế của Việt Nam ấy trong tương lai nó sẽ thuộc về cái thế hệ trẻ. So it is also the opportunity to attract the younger people. Thế nên là đây cũng là một cái cơ hội để có thể là thu hút những cái người trẻ. Easy or not? No, nothing is easy, ma. That's why top people make big money, ma. Nếu mà các bạn hỏi rằng là nó dễ hay không, tất nhiên là nó không dễ rồi. Đấy là lý do tại sao rằng là những cái người làm được thì người ta kiếm được nhiều tiền mà. Yeah. So I don't have a very direct answer. My only thought is to look at how industry will change and how do we focus on doing the right thing right. Và thế nên là tôi không có một cái câu trả lời trực tiếp, nhưng mà chúng ta hãy nhìn vào cái cách là cái ngành công nghiệp của chúng ta nó sẽ thay đổi và chúng ta phải làm những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn. What you are seeing here is nothing new. Và những cái gì mà các bạn nói ở đây nó không có gì mới cả. Yeah, it's to educate the potential of this career. Chẳng qua là mình phải giáo dục về cái tiềm năng của cái ngành này. And slowly, I believe the industry will get there. Và tôi hy vọng rằng là, và tôi cũng tin rằng là dần dần ấy thì cái ngành của chúng ta nó cũng sẽ đạt được đến một cái tầm. I think it is really compromising between results and professionalism. Và chúng ta cần phải thực sự là đặt ra chúng ta cần phải thực sự là phải phân biệt được là chúng ta muốn làm hướng tới kết quả hay là chúng ta cũng hướng tới cái sự chuyên nghiệp. Yeah. So that's my answer. Thì đấy là cái câu trả lời của tôi. Yeah, thank you, Mr. Kenpai. Cả nhà ơi, thực ra Thành có đề xuất với cả Mr. Kenpai là chia sẻ có một cái khóa học của thầy Kenpai rất là hay, 21 ngày và Thành đã học rồi. Vậy mà thầy cũng không chia sẻ luôn, anh chị thấy không? Thầy rất là mong là thầy Kenpai có thể dành ra khoảng tầm 5 phút để có thể chia sẻ về cái khóa học này, đúng không ạ? Để cho mọi người, nếu ai họ quan tâm thì họ có thể học, và cái khóa học này nó có thể giúp ích được gì cho một người đại lý, một người chuyên viên tư vấn đó. Nhờ thầy, nếu thầy có thể có chia sẻ 5 phút để chia sẻ phần cuối cùng ạ, vì không thấy thầy nhắc luôn. Rất cảm ơn thầy Kenpai. Yes, many thanks, Mr. Kenpai. Yes. I was here. I was very productive for the last many months in Vietnam. Thực sự ấy là một vài cái tháng gần đây ở Việt Nam tôi cực kỳ là năng suất. I had this Vietnamese book. Tôi có cái cuốn sách Việt Nam này. I only believe that selling is
just about system. Cái cuốn sách này là cuốn sách tiếng Việt á, mà tôi tin rằng là cái việc bán hàng ấy là tất cả nó đều quy về cái hệ thống. I remember that when I came to Vietnam for Levi's sales consultancy. Và tôi tin rằng khi mà tôi đến Việt Nam từ cái lúc mà tôi làm cố vấn cho Levi á, In front of me, he pushes all the training from the company away. và ở trước mặt tôi là anh ấy đẩy tất cả những cái đào tạo của công ty đi ra. He says that I need a practitioner Nhưng to mà train my salespeople. anh ấy nói rằng là tôi không cần những cái lý thuyết đấy nữa, tôi cần những cái người mà lành nghề, là những cái chuyên gia lành nghề mà có kinh nghiệm thực hành thực sự để có thể đào tạo cho cái người đội ngũ của tôi. So I think that what I can bring, what I brought to Vietnam is practical experience. Vậy thì tôi nghĩ rằng là những cái gì mà tôi có thể đem lại đến Việt Nam đó chính là những cái kinh nghiệm thực hành. The door-to-door experience. Cái kinh nghiệm mà tôi đi gõ cửa từng nhà. How I build TOT agents. Tôi có thể là xây dựng được một cái agent TOT như thế nào. I've done a lot of technology to build. I have built quite a few technology program for insurance companies. Và tôi cũng có phát triển một số những cái chương trình về công nghệ cho những cái bảo hiểm. Like financial planning software. Ví dụ như là những cái phần mềm về lập kế hoạch tài chính chẳng hạn. I think that Tan know that I have developed a profiling tool that started from the insurance industry. Và tôi cũng biết rằng là chắc là anh Thành cũng biết, tôi cũng đã phát triển nên một cái công cụ về hình mẫu đến từ cái ngành bảo hiểm. That basically I believe that everyone can sell. Nói một cách cực kỳ là cơ bản nên rằng là tôi tin rằng tất cả mọi người đều có thể bán hàng. You just need to know how you want to sell it. Các bạn chỉ cần biết rằng là chúng ta bán như thế nào mà So thôi. this book gives you every systems that you need. Thế nên là cái cuốn sách này đưa cho các bạn tất cả những cái hệ thống mà các bạn cần. And one of the most successful programs that recently I do is really exciting. That Tan want me to talk about it. Có một cái chương trình ấy mà tôi đã làm cực kỳ là thành công ở hiện nay mà anh Thành cũng muốn tôi chia sẻ về cái điều đó. Currently, I'm running a program from 5 in the morning because that's the best time to learn. Và hiện tại là tôi đang có một cái chương trình vào buổi sáng, bởi vì buổi sáng bây giờ là cái khoảng thời gian tốt nhất để có thể học. We all know very well that if we start the day right, chúng ta đều biết được rằng là nếu mà chúng ta bắt đầu một cái ngày thật sự là tốt, the rest of the day will be good. Thì nếu mà chúng ta bắt đầu một ngày đúng đắn thì cả cái phần còn lại của cái ngày đều sẽ tốt. So we have got this 21 day mentorship program. Vậy thì chúng tôi mới có cái chương trình 21 ngày mentorship. It is a mentorship with me, basically. Nó là một cái chương trình mentorship với tôi là cái người mentor, người dẫn dắt. So we currently have got about 350 business people, insurance men, many of them from insurance company that sat with me through this 21 day mentorship program. Vậy thì cái khóa vừa rồi ấy là tôi có khoảng 350 người, những cái người làm kinh doanh, kể cả là làm bảo hiểm và tất cả cái ngành nghề kinh doanh, người ta cũng học tập cùng với tôi ở trong cái chương trình đó. The idea is very simple. Cái ý tưởng cực kỳ là đơn giản. 21 day, 21 system. 21 ngày là 21 hệ thống. Every day that you spend about an hour or two with me. Và mỗi ngày bạn chỉ dành khoảng 1 giờ với tôi thôi. I can guarantee you that you will walk away with a system. Và tôi có thể là đảm bảo với các bạn rằng là bạn sẽ có thể mang về cái hệ thống. So the next question is, Ken, how to implement it? Can get result or not? Và cái câu hỏi đặt ra tiếp theo đó chính là Ken này làm như thế nào để có thể thực hiện nó, có đạt được kết quả thật hay không vậy? First thing first is that research shows that if you spend about 21 days doing the same thing every day. Và có một cái nghiên cứu ấy đã chỉ ra rằng nếu mà bạn dành ra khoảng 21 ngày để liên tục làm một cái điều gì đó, without you realizing, you will form a good habit in you. Thì chúng ta sẽ dần dần là thành lập một cái thói quen ở bên trong. So I'm sure this is the first thing first to start. Thì tôi đảm bảo rằng đây là cái thứ đầu tiên để có thể bắt đầu. Second is this. Và cái thứ hai là cái này. Every lesson that you go, mỗi cái bài học mà các bạn đi qua, I have a 21 day diary system for you. Thì tôi có một cái hệ thống nhật ký 21 ngày cho các bạn. Everything that I go through, và mỗi cái thứ mà tôi nói, it is presented in a nice drawing for you. Thì nó đã đều được trình bày ở trong cái phần vẽ tuyệt đẹp cho các bạn. Like this first day of the 21 day. Ví dụ như là cái ngày đầu tiên ở trong cái 21 ngày. Talks about millionaire mindset. Thì tôi nói về cái tư duy triệu phú. So I everything that I talk about actually is explained inside this small little diagram. Vậy thì tất cả những cái nội dung của tôi nói trong cái ngày hôm đó thì các bạn có thể tham khảo cái phần biểu đồ nho nhỏ này. So actually you have got 21 day of drawing. Yeah, Vậy see. thì các bạn có thể thấy rằng là mỗi ngày các bạn lại có một cái trang vẽ khác nhau. The idea is very simple. Một ý tưởng cực kỳ là đơn giản. After every day, we give you points, reward points. Và mỗi cái ngày ấy thì chúng tôi đều đưa cho các bạn những cái điểm.
If you go back and you think, you reflect on what you learned. Nếu mà các bạn quay trở lại một ngày và các bạn nghĩ rằng là chúng ta áp dụng như thế nào về những cái gì đã học, And what can you apply? và các bạn áp dụng cái gì. The other question is, when can you apply? Và cái câu hỏi tiếp theo đó chính là các bạn sẽ áp dụng khi nào. Who are you going to get involved? Các bạn sẽ đưa ai tham dự cùng với các bạn. And how do you want them to get involved? Và các bạn muốn họ tham dự cùng với mình như thế nào. So the idea is very simple. Once you know the who, what you do. Vậy thì cái ý tưởng cực kỳ là đơn giản. Một khi là chúng ta biết được rằng là chúng ta cần phải làm cái gì, You may want to use these diaries as a training tools. thì chúng ta có thể sử dụng cái cuốn nhật ký này như là một cái công cụ đào tạo. That means on the 21 day, you literally learn everything that you can now train your salespeople and talk to them about what you do. Có nghĩa rằng là ở trong 21 ngày bạn có thể là học hỏi kiến thức và bạn cũng có thể là đào tạo cho người khác luôn. So my idea is very simple. You bring it back, you now set up your system together with who you mentioned inside. Vậy thì những cái ý tưởng của tôi cực kỳ là đơn giản, đó chính là bạn học xong. Let's Sau say đó bạn học xong, sau đó là bạn có thể đem về và bạn chia sẻ với những người mà bạn muốn chia sẻ và muốn đào tạo họ. assuming you are not confident Ví dụ như là bạn không có đủ tự tin chẳng hạn, and you need them to change, nhưng mà bạn muốn họ là cần phải được đào tạo get them to join us in the 21 day, để có thể giúp họ tham dự với chúng ta vào trong chương trình 21 ngày. just as I'm recommending to you now. Thì chẳng qua là như là một cái lời đề nghị, như là những cái mà tôi đề nghị, tôi có thể là gợi ý cho các bạn bây giờ. Just one day, about 2 hours in the morning to get yourself fresh out. Và chỉ có khoảng một ngày ấy, là khoảng hơn 1 giờ mà thôi. Everybody are negative, not so positive now. Và tôi biết là rằng ở trong cái thời điểm hiện tại bây giờ ấy, mọi người đều không có nhiều người ta tích cực. But if you are positive, Nhưng mà nếu mà bạn tích cực everything is an thì opportunity. tất cả mọi thứ nó đều là cơ hội. And this to me is an opportunity. Và cái này nó đối với tôi như là một cái cơ hội á. 21 day, 21 systems. 21 ngày là 21 cái hệ thống. Purely from a practitioner like me. Và nó được chia sẻ từ những cái kinh nghiệm từ một cái người lành nghề như là tôi. I'm speaking about experience. Tôi nói với các bạn bằng cái kinh nghiệm của mình. Alright, I don't talk about theories. Tôi không nói về những cái lý thuyết. Alright, come join us. Và hãy thử tham dự và tham gia cùng với chúng tôi. I think it's going to make a difference in you. Và tôi tin được rằng là nó sẽ làm những cái điều khác biệt với các bạn. Build a powerful habits in you. Và tạo ra một cái thói quen tuyệt vời trong các bạn. Yeah. So if there's any questions, all right, you can actually ask Tan, or you can give them the direct contact to us, to our organizer. Nếu mà các bạn có bất cứ cái câu hỏi nào ấy, thì các bạn có thể là hỏi anh Thành, hoặc là anh Thành có thể là kết nối các bạn với những cái người ở trong ban tổ chức cũng được. So ladies and gentlemen, brothers and sisters, this is the best time to change our mindset. Vậy thì thưa quý vị và các bạn, bây giờ là cái khoảng thời gian tuyệt vời nhất để có thể thay đổi cái tư duy của chúng ta. If you are positive, everything is an opportunity. Nếu mà chúng ta mà tích cực thì tất cả mọi thứ nó đều là cơ hội. And that's what we are trying to do in this opportunity during COVID, where people can then strengthen their mindset and prepare for what is going to come. Thì đây là cái khoảng thời gian tuyệt vời trong cái thời điểm Covid, người ta có thể là nhấn mạnh, người ta có thể là khiến cho cái tư duy của người ta mạnh mẽ hơn và bắt đầu chuẩn bị cho những cái sự sắp tới. And with this, y'all can find me in the Facebook and check out what we do. Và có thể là nếu bạn muốn biết thêm thông tin thì có thể là Google hoặc là tìm trên Facebook. Yeah, okay. In this case, thank you very much, and I'm very honored and pleased to be with you all this morning, the AIA. Xin cảm ơn rất là vui vì được đồng hành với các bạn ở trong cái buổi sáng ngày hôm nay. And back to you, Tan. Xin nhường lời lại cho anh Thành ạ. Yes, many thanks, Mr. Kenpai. Các anh chị ơi, chúng ta hãy dành những số 8 để cảm ơn Mr. Kenpai đi, tại vì là ông dành chúng ta, và Thành cũng biết là ông phải có một cái buổi họp trước 12 giờ. Rất là cảm ơn Mr. Kenpai đã chia sẻ những thông tin tuyệt vời vừa rồi, và rất là mong sớm được gặp lại Mr. Kenpai. Nhưng anh chị nào mà muốn tìm hiểu về khóa học này thì Thành sẽ có những cái trao đổi riêng với anh chị. Thank you, Mr. Kenpai. Yes. Cảm ơn cả nhà. Anh chị ơi, Thành có một vài Thành chỉ xin các anh chị đúng 3 phút thôi để có một cái phần cuối cùng trong chương trình ngày hôm nay.